She only got the Vietnamese. Không biết cổ có làm được tiếng Anh không? Nếu làm tiếng Anh thì tốt. Không, chỉ cắt ra hai cái bằng tiếng Việt, tiếng Anh chia ra. Tại vì cô phải cắt ra mà, thành ta đi vất chữ nó lại, để nó đỡ tốn thời giờ. Okay. And after this, we might want to take a break, or we want to go into the Vajra Sutra lecture. Okay, it's up to you. Sau cái kinh Dược sư này sẽ giảng kinh Kim Cang, thì quý vị muốn sao? Because what happened is that at the rate we're going, I won't finish the Earth Sutra until at least another year. Cái kinh Địa Tạng mình đang giảng bây giờ Chủ nhật á, chắc phải năm sau giảng mới xong, cuối năm sau giảng mới xong. At the rate we're going, if we lucky. And the Vajra Sutra, cái kinh Kim Cang quan trọng là tại vì kinh Kim Cang có, it has a lot of important principles that you need. Có nhiều cái giáo lý mà cái mà hiểu biết cái gì phải cần biết tu mới được. Okay, so we might want to take a break, short break, and then continue the Saturday lecture or another day. It's up to you. What do you think? Cái gì nghĩ sao? Tại mình có thể sau cái kinh này mình nghĩ we should be done within a few weeks. Ngồi trong vài tuần mình giảng cái này xong. And then we can help the Saturday straight, or we can do the Vajra Sutra. Giảng xong kinh này mình có thể nghỉ ngày thứ bảy, hoặc là mình có thể giảng ngày thứ bảy, giảng kinh Kim Cang ngày thứ bảy. Cái gì muốn sao? What's your preference? Take a break. Okay. Yeah. I'm just curious. Since you emphasizing on Pure Land, is there a reason why you didn't teach the Amitabha Sutra or the 40 Amitabha Buddhas, the 40? Yeah, I'll be explaining that eventually. But the reason is that the Vajra, cái hỏi là tại sao dạy Tịnh độ mà không dạy mấy cái kinh Tịnh độ. Eventually we explain the Pure Land Sutra, but right now there's a need for you to understand the Vajra Sutra principles. Cái lý do mình chưa giảng kinh Tịnh độ tại hiện bây giờ có những người Tịnh độ, có một cái số người phải cần hiểu cái lý thuyết của kinh Kim Cang để mà tu. It's a matter of necessity. Okay. The Vajra Sutra is critical, and what I'll be documenting is something that's very important, not only for us, but also for the cultivators, the other cultivators as well, namely even my Shuku's disciples as well. Okay, so a lot of people will be needing this information for the cultivation. Có những người tu trình độ cao rồi, khá rồi, và cần cái hiểu biết này tu mới được. So that's why. Whereas the Pure Land principles is more wide open. Còn cái lý thuyết của bên Tịnh độ thì nó rộng hơn. Không có. I can explain it anytime. Okay, mình có thể giảng lúc nào được. Còn hiện bây giờ there's a need right now. I see the need, and my impetus is to help you, teach you and guide you as you make progress. Lý do tôi dạy những cái kinh này, giảng cái kinh này, tại tôi thấy cái người có cái trình độ tới trình độ rồi phải cần giảng những cái kinh này để họ có sức họ tu tiếp được. Because if I didn't, it will be holding these people back. I held them back for some time already. Tôi đã thong thả, không có giảng cái đó, bây giờ đến lúc phải cần giảng. So what is your preference? Take a break or you want to continue? Thành sau khi giảng kinh này, quý vị muốn nghỉ hay là muốn tiếp tục giảng? What is your preference? The Pure Land principles, actually I do cover them throughout the sutra. Những cái tịnh độ thì mình giảng chỗ nào cũng được đấy. And definitely we will delve into more of the Pure Land
Sutra. Okay. Mình từ từ mình sẽ giảm cái trình độ. For example, which one? Small Amitabha Sutra, kinh A Di Đà, Long Life Sutra, kinh Vô Lượng Thọ, the Contemplation Sutra, kinh Quán, the Flower Adornment Sutra, and the Lotus Sutra, kinh Pháp Hoa, the Universal Worthy Conduct Chapter, Ngài Phổ Hiền Hạnh Nguyện, chương 40 của kinh Hoa Nghiêm of the Flower Adornment Sutra, that has to be explained. All those are considered to be Pure Land Sutras, including Nibbana Sutra, Maha Nibbana Sutra. Mấy kinh đó là kinh tịnh độ, cộng kinh Niết Bàn, Đại Niết Bàn. They're all Pure Land Sutras. Yes. So you will finish the Medicine Master Sutra by the end of this month? Probably around that time. So maybe maybe we can either start in January or start have 1 month break and then start again. So mình đề nghị là cuối tháng 10 này. So 2 months break actually. That's what you want, November plus December. On December. So có thể nghỉ 1 tháng 11 hoặc là tháng 12 mình nghỉ để mình ăn lễ. So we can enjoy the holidays. What do you think? Thế thì nghĩ sao? Sounds good. Vacation. So it sounds good to you. You still have Sunday. Yeah, we still keep up Sunday. Sunday is our day. It's like our devotion day. Okay. Vẫn những ngày thứ bảy. For example, during the weekly session, like the Buddha recitation session in December, we probably could explain the Earth Sutras a few times to speed it up, to catch up. Trong cái tuần mình tháng 12 mà mình tu cái khóa tu mà cái thiền cái niệm Phật thất á, mình có thể giảng kinh Địa Tạng vài lần để mình giảng nhiều hơn thì speed it up a little bit. I'm ignoring him, but I'm thinking about him. Mastery. Làm lơ nhóc này cũng được. Okay, so I need to know so that I can prepare the lectures because it takes a long time to prepare for these slides. It takes a long time. Phải sửa soạn mấy cái mà lần giảng mấy bài kinh là phải sửa soạn lâu lắm, nhất là mấy cái đồ này tốn thì giờ vậy sao? January. Tháng giêng giảng lại ha. So we take a break until January. Because we always have Sunday in the place, so this one day. Well, I can travel a little bit too. So. I can allow some time off too. Nó bắt tôi giảng hoài, cái chủ nhật phải giảng, tôi đâu cho thầy nghỉ một tí, cho thầy đi chơi một tí. I might need to do some traveling. I don't know, maybe next year because I need to go abroad. Tôi tính là đi qua ngoại quốc. If I can get some places for the men's side, then I will begin to travel abroad to sponsor some people who come over here. I like certain kinds of people I like to sponsor. Come here, I will train you. And then nếu mà có chỗ mà bên tăng ở thì tôi sẽ đi ngoại quốc để mà tôi bỏ lãnh vài người qua để tôi truyền pháp cho. Okay. All right. We are 388. Số 388. Ananda, it is difficult to obtain a human body. It is also difficult to have faith in and to revere a triple jewel. It's even more difficult to be able to hear the name of the World Honored One, Medicine Master Vajrayana Life Tathagata. Ananda, Medicine Master Vajrayana Life Tathagata, possesses boundless bodhisattva practices, limitless skillful expedience, and immeasurably vast great vows. If I were to speak extensively of those for an aeon or more, the aeon would soon end. But that Buddha's practices,
vows and skillful experience have no end. A Nan, thân người khó đặng, nhưng tin kính tôn trọng tam bảo còn khó hơn. Huống chi nghe được danh hiệu của Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai lại còn khó hơn nữa. Này A Nan, Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai tu vô lượng hạnh Bồ Tát, dùng vô lượng thiện xảo phương tiện, phát vô lượng quảng đại nguyện. Nếu ta nói ra trong một kiếp hay hơn một kiếp thì kiếp số có thể mau hết. Chớ những hành nguyện và những thiện xảo phương tiện của Ngài không thể nào tường tận nói hết được. Here the sutra mentions 3 levels of difficulty. Kinh nhắc là 3 cái điều khó khăn exponentially. Nó tăng lên nhau. First of all, human bodies is very difficult to get. Thứ nhất là cái thân người khó được. The human body is most desirable for cultivation. Cái thân người này, hoàn cảnh của người, cái nhân loại này rất thuận tiện cho việc tu hành. This is the best time to cultivate when we still have a human body. Lúc này mình còn cái thân người này là tốt nhất, không có lúc nào tốt hơn nữa. Why is that? Tại sao vậy? Because you have a mixture of hardship and of bliss. Tại vì cái thân người này nó có cái lợi lớn lao nhất của thân người này là vừa có được cái khổ, vừa có được cái sướng. Why are they important? Tại sao vậy? Nó quan trọng. Quan trọng là tại vì cái khổ nó cho mình cái động cơ để mình tu. You cannot cultivate until you see suffering. Whether it's your own suffering or someone else's suffering, you need to see it. Quý vị phải thấy được cái khổ mới tu được. Okay? And the world, you switch the TV set on. Quý vị bật cái TV lên, đọc tờ báo, or read the newspaper. Okay? You see the people are in all kinds of troubles and difficulties. Thấy cái thế giới này, cái khổ nhiều hơn cái sướng. That's what all the news are covering anyway. They cover wars, earthquakes, tsunamis, flooding, mudslides, okay, all kinds of problems, IEDs. Tin tức ở trên thông tin toàn chuyện khổ sở không. Chẳng hạn như là lụt, chẳng hạn như bị động đất, hoặc là bị sóng thần, hoặc là bị chiến tranh, thấy chết chóc đau khổ không. Okay. The world is full of suffering. Cái thế giới này nó khổ nhiều. Okay. You need to see that, and you need it sort of wakes you up, awakens you to the reality of life. Thấy cái khổ mới thấy được cái sự thực tế của cuộc đời của mình. Okay? And the only way for us to end the suffering is to cultivate. Cái cách duy nhất là mình liễu cái khổ của mình là tu thôi. Okay? So that's why you need to see suffering. Mình thấy cái khổ được, mình mới thấy cái lý do để mình tu. And then what happens is that then when you try cultivation, rồi mình thấy mình chỉ tu rồi, bắt đầu mình tu một cái thì mình thấy cái gì, you discover something very quickly. If you happen on to the proper dharma, khi mình đúng pháp, tu một cái thấy kết quả, you see results. The results, how do you measure results? It feels good. Sung sướng. Whatever you practice, could be reciting the Buddha's name, could be reciting the mantra, could be doing chant, could be doing ceremony like my colleague does every day. Không cần quý vị tu pháp môn gì, có thể thiền, có thể niệm Phật, có thể tụng chú, có thể làm lễ. Những sư huynh tôi tối ngày chỉ làm lễ thôi, tại tôi cấm mà không được không được thiền. Okay.
chỉ làm lễ với niệm Phật thôi, chuyện đó thôi. Và lúc làm như vậy, tôi gặp ông ở nhà ông, ngày chơi với ông, thấy ông sướng. He derives bliss from the act of doing the ceremonies and reciting the Buddha's name. Okay. So that's why you have the combination. You see, there is a sequence of events. Có một cái thứ tự đó. Again, with human body, we see suffering or we experience suffering. Cái thân người ấy, cho mình thấy được cái khổ và hoặc là mình kinh nghiệm được cái khổ của cuộc đời. Với vậy mình có cái động cơ để thúc đẩy mình tu, để mình cố gắng thoát cái khổ của mình. So then you see the suffering, and you experience suffering. That's what motivates you to try cultivation, to try to end suffering. Okay, and then when you cultivate with the proper dharma, then you experience the bliss from cultivation. Khi mình tu rồi, mình thấy được cái sướng của cái tu, mình mới tiếp tục tu được. That's how you can continue to cultivate. Okay, that's why this human body is the result of incredible blessings, folks, that you have. Thành ra cái thân người này là mình có được cái thân người này, mình phước không thể tưởng được. Because we have that exposure to that one thing that makes sense in life. Tại mình thấy được cái thân người cho mình thấy được cái cơ hội, mình thấy được cái việc quan trọng của cuộc đời này là gì. The one thing that's of utmost importance is cultivation. Cái điều quan trọng của cuộc đời, cuộc sống của con người mình là tu hành, quan trọng nhất. Okay. Number 2, thứ nhì, the triple joy is difficult to encounter. Tam bảo rất khó mà gặp. Okay. Because it's very difficult. Only the triple jewel enables you to attain ultimate liberation. Chỉ có tam bảo mới có cái pháp để truyền cho quý vị, dạy quý vị để quý vị hoàn toàn hiểu sanh tử. Những cái pháp khác nó chỉ thoát sanh tử tạm thời thôi. All the other dharmas only give you temporary liberation from suffering. For example, ví dụ, if you practice the externalist dharma, nếu như quý vị đi theo chẳng hạn như like let's say the Hindu dharma hoặc the yogi dharma, chẳng hạn quý vị theo pháp yoga chẳng hạn. Okay, you will obtain temporary liberation from the suffering. Quý vị có thấy được, thoát được, tạm thời thoát được cái khổ khi quý vị nhập định. Okay. However, that samadhi will not be forever. Cái định đó khi quý vị xuất định một cái thì thấy là cái khổ. You will begin to suffer again. Okay. Whereas Mahayana, ngược lại, cái pháp đại thừa này will end your suffering permanently. Cái pháp đại thừa có thể liễu cái khổ quý vị. Nó ngừng luôn, không còn khổ nữa. Okay, that's why that's why to be able to encounter triple jewel extremely difficult. Thành ra on top of getting the human body, thành một khi mình được cái thân người rồi mà mình gặp được tam bảo, chuyện đại khó. And then finally, the medicine master Buddha Dharma is also very difficult to encounter because the triple jewel has a wide range. Could have low level dharmas or all the way to very very high level dharmas. Tam bảo là có pháp đủ hết, đủ mọi người hết. Tại cái duyên quý vị mà gặp được cái pháp dược sư là quý vị có phước lớn dễ sợ mới gặp được cái pháp dược sư. You need to have a lot of blessings for you to encounter the medicine master Buddha Dharma. It takes a lot of blessings. Because he brought the Dharma to the Saha world, this world here, to aid you in cultivation and put you on the fast track.
Ngài Dược sư, Ngài truyền cái pháp tới cái cõi Ta Bà này để cho giúp cho mình tu hành, và giúp cho mình tu hành đi trong con đường lẽ. Alright, questions? Thắc mắc gì không? Không còn cái khổ nữa, ở đâu cũng còn cái khổ nữa. The question is, when I explain about ending the suffering, does that mean I'm still here in the Saha world? I said, once you ended your suffering, you can be anywhere in the Dharma realm, there's no more suffering. Okay, I'll give you an example. Cho quý vị một cái ví dụ. There is a ironsmith, một người thợ sắt. Back then in China, bên Tàu ngày xưa có một người thợ sắt, thợ rèn. Being an ironsmith, he's not doing too well. Người thợ rèn này, thợ sắt này, người sắt này không có giàu có, thiệt ra nghèo lắm. Back then, you don't have a lot of business. It's one of the lower types of professions, lower level. Hồi đó làm cái nghề thợ sắt này không có được nhiều tiền lắm. Thiệt ra ông nghèo cũng được. He's very, very poor actually. His family is very poor. And he barely making ends meet. Mỗi ngày làm việc phi hụt nhưng đều chỉ vừa đủ tiền để mà nuôi gia đình thôi. Không có gì thừa thãi nhiều. And his entire life is that, từ xưa khi mà nghèo là khó mà giàu, khó mà thoát cái cảnh giới nghèo. Once you're poor, that lower social status is very difficult for you to rise above that. Okay, so his entire life is very poor. Cuộc đời ông này nghèo khó như vậy. And he feels very bad about it. Ông buồn như vậy. One day, as he was working in his shop, ngày kia đang làm việc, a monk walks by. Thì có một ông sư, ông mới đi ngang cái chỗ ông này làm. And so he started asking the monk. He said, you're a monk because you want to end suffering. How do I end suffering? Thì ông này mới thắc mắc, nói là thầy là xuất gia để thầy liễu cái khổ, trừ diệt cái khổ. Thì làm sao mà thầy có pháp gì dạy cho con để mà con diệt cái trừ cái khổ con, liễu khổ con? So what dharma can you teach me to end my suffering? So this monk here says, well, you don't have the proper environment. I cultivate professionally. Tôi là chuyên môn tu hành. Ông thì ông phải làm việc. Okay. So the only dharma I can teach you, một pháp tôi dạy ông được ngày hôm nay là pháp niệm Phật. You recite the Buddha's name. Okay. So the ironsmith said, please teach me. If it is help end my suffering, then I like to learn it. Ông thợ sắt này mới nói, nếu cái pháp này mà giúp con được liễu cái khổ của con thì con muốn học. So he was taught how to recite the Buddha's name. Theo này mới được dạy phương pháp niệm Phật. Theo mới niệm Phật, mỗi ngày niệm Phật. So every day he recited the Buddha's name. In ironsmith, he has this fan. He has a fan, the fire. Cái nghề luyện sắt này là ông có cái quạt để ông thổi đó. Those blow fans. Từ xưa, bellows. Từ xưa có
có cái đồ thổi để mà lúc mà điểm cành lửa, ta thổi cái lửa, thay vì thổi miệng ta dùng cái nó thổi, nó đè lên đè xuống, kéo xuống để thổi. Hiểu tôi nói gì không? Từ xưa ta có những cái loại như vậy, có những dụng cụ như vậy. So he would lift it up, say Amitofo, lift it down, Amitofo. So one lift it up, Amitofo, lift it down, Amitofo. So he does it all day long. Từ ngày cũng là như vậy. Đẩy lên, kéo lên, A Di Đà Phật, để xuống là A Di Đà Phật, kéo lên A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. He does it all day long. Isn't that incredible? Thầy tu dễ sợ. He cultivated an entire day, cả ngày tu như vậy. Okay, and eventually, after several years, he knew that he was about to die. Mấy năm sau, tu thời gian như vậy, cái ông biết ông sắp chết. So he told his family, báo cho gia đình và thân thuộc biết là sắp đi rồi. And then he on the very day he knew he'd be leaving, biết ngày chết ngày đó, and he bathed, put on new clothes, and then died during sleep. Thành ông tắm rửa sạch sẽ, ông trước khi đi ngủ tắm rửa sạch sẽ, lên giường ngủ xong vẫn sạch. And he was reborn in the Western Bliss Pure Land. Okay, that is the way to end suffering. Cái đó là phương pháp mà liễu cái khổ của mình. Okay. Now you may wonder, chắc quý vị có thể thắc mắc, did he end his suffering earlier? Đã liễu cái khổ sớm hơn trước khi bạn sanh được không? Is it possible? Sao được? He says, Bhikshuni says yes. Sao được? Okay, you need to think long term versus short term. Phải nghĩ đường dài với đường ngắn. Okay, trong đường dài của mình đó, in the long haul, your best bet is to be reborn in Western Bliss Pure Land. Okay, đường dài mình trong lâu dài thì mình vãng sanh vào Tây phương cực lạc là mình chắc chắn mình là Phật. There's no more suffering there. Okay, vãng sanh được Tây phương cực lạc và không còn khổ. Thành đó đường dài mình không còn khổ, mình sẽ thành Phật. Okay, and then you become a Buddha. That's a guarantee. If you can make it there, nếu cái vị mà tới được cái Tây phương cực lạc là vì chắc chắn là sẽ hết khổ, hết rồi, chỉ còn sướng thôi. Actually, when you get there, it's extremely blissful. Tới đó sướng không thể tưởng được. Đừng nói khổ, tới đó là sướng không thể được, gọi là cực lạc. It's extremely blissful. That's why it's called the utmost bliss, Pure Land. Okay? So the difficulty is how to get there. Cái khó là làm sao mà tới đó. Chứ còn mà tới đó được là mình xong. Mình chỉ kể như là xong. Okay. Now, what about before that? Điều trước đó làm sao bây giờ? Làm sao liễu khổ mình bây giờ? Okay. If you cultivate, khi cái vị tu, he was doing Amitofo, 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 Amitofo. Okay. Ông như ông làm nhé. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, cả ngày làm như vậy. What do you think will happen? Biết chuyện gì xảy ra? He entered Samadhi. Nhập định. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, cuối cùng chỉ còn A Di Đà Phật, không còn gì hết. There's no more suffering. Hết khổ ngay lúc đó. Đồng ý không? There's no suffering when you're in Samadhi. Khi mình trong định, mình không còn khổ. Thế pháp thầy tu dễ sợ không? Dài dễ sợ.
dạy rồi ngay lúc đó luôn. This is how incredible the Dharma is. He taught that Ian Smith to end his suffering right then, even before he's reborn. Okay, so that's the long answer to her question. You know, if you can end suffering, you know, even before you are able to completely end suffering, you can experience bliss already. Thành mặc dầu trả lời cho cô như vậy, mặc dầu là mình hoàn toàn chưa hiểu hết cái khổ mình, như điều mình chỉ biết lạc thôi. Before you can completely end all the sufferings, you can only experience bliss. Okay? That's why you cultivate. Okay, now, the sutra says, going back to slide 392, trở lại cái 392. Sutra says that the Medicine Master Buddha has boundless bodhisattva practices and engages in limitless skillful expedience. Mình nói rằng ngài Dược sư Lưu Ly Quang Như Lai khi mà tu Bồ Tát đạo thì có tu vô tận phương tiện, thiện xảo phương tiện. So what are those things? Skillful expedience. Thiện xảo phương tiện là gì? There are two components, skillful and expedience. Hai phần, một cái phần là thiện xảo, một phần là phương tiện. See, when they translate this into Vietnamese or English, they simplify it. Khi mà dịch ra thì thường thì dịch, people usually refer to this as expedience, skilly means, and so on. But the full name is skillful expedience. Thiệt ra khi mà nói thông thường người ta chỉ dùng chữ phương tiện thôi để diễn tả, mô tả cái này thôi. Thiệt ra nó đúng ra gọi là thiện xảo phương tiện. Because the skillful part, cái thiện xảo là cái phần là refers to all sorts of skills, đủ cái loại tài, đủ cái loại biết. The knowledge, the skills, the arts, professional skills, okay, chẳng hạn như những cái nghề của mình, những cái tài của mình, ngay cái nghề họa của mình cũng là một cái thiện xảo. So all kinds of skills we can develop, những cái tài, biệt tài mình có thể có được, cái đó gọi là thiện xảo. That's at the world level, đó là cái pháp thế gian. Whereas at the transcendental level, về phương diện xuất thế gian hoặc về phương tiện tu hành, then we looking at countless dharma doors. Thì mình nói về những cái vô tận, những cái pháp môn. Đó cũng là thiện xảo. Okay, for example, reciting Buddha's name is one dharma door. Tịnh độ là một pháp môn. Chant is another dharma door. Thiền một pháp môn khác. And then it refers to the fact that there's a mastery of all these skills. Mà cái này phải chú ý là cái thiện xảo, mình chỉ gọi thiện xảo khi nào mình có cái sự what's mastery in Vietnamese. Cái trình độ mình cao nhất, mình giỏi nhất về những cái tài này. There's a mastery of these skills. So that's called skillful. Đó mới gọi là thiện xảo. Now expedience, phương tiện là gì? Phương tiện đó là nói về cái mình có cái tài một chuyện, được cái phương tiện là cái cách sử dụng của những cái tài đó, nó khác. Chẳng hạn như mình biết lúc nào mình phải làm thơ, lúc nào mình phải vẽ, lúc nào mình phải biên chữ calligraphy, biên chữ tàu, lúc nào mình phải kể chuyện, lúc nào mình phải ca hát. So the experience has the fact that even though you have all the skills, the experience refers to the skills in knowing
how to use the skills you have at the appropriate time. So you know when to sing, you know when to explain in prose, or you know when to compose poetry, or you know when to cook, or you know when to work on the internet. Okay, all of the skills you need to acquire. Okay, but it's the wisdom in knowing which skills to apply at the particular time, at that particular situation, that is meant by experience. Đó, cái phương tiện là cái mình biết cách sử dụng, lúc nào sử dụng cái đó. So it's a combination. Cả hai cái phần khác nhau. You need to spend time perfecting the skill. Cái phần đầu tiên hết á, mình phải biết mình có biệt tài cái nào. Then number two, you need to learn how to pick between the different skills. Cái phương tiện là cái mình biết chọn cái tài nào và sử dụng lúc đó. Okay. So, for example, from a teacher's perspective, chẳng hạn như khi mình dạy con cái, you need to know when to scream, when to yell at someone. Như dạy con cái vậy, mình phải biết lúc nào mình phải đánh nó, like slap in the face, okay, tát vào mặt nó, or you know when to praise it, hoặc là khi nào mình khen nó, or you know when to hang him by the feet, hoặc khi nào mình biết lúc nào mình phải cần treo cẳng nó lên, or you know when to starve him to death, hoặc như khi mình phải bỏ đói nó, or you know when to what else can we do? Would be so much fun. Thích thú không thể tưởng được. Okay, so all those experiences that are very important to develop. Why? Because it's how you teach them. Và lúc vậy dạy nó mới có hiệu quả được. Right, huh, Joseph? Yeah, you see, he gets it. The boy is amazing. Cái thằng Lít dễ sợ lắm nha. Tuần trước tôi chọc nó. Last week I made fun of him because you remember last week I called you a bunch of monkeys. Actually, I was referring to that boy. Lần trước tôi giảng tôi nói là cái cô nhỏ này không coi đây, tôi nói là tôi gọi người nghe là khỉ. Thì tôi đang chọc thằng nhỏ. Because the boy, cái thằng nhỏ này dễ sợ lắm. Mình ngồi người lớn mình ngồi nghe cái tâm cái gì ngồi nghe mà cầu pháp nghe giảng kinh này, cầu tòng cái pháp gì, thằng nhỏ nó ngồi nó bức trước ngồi để nghe. So what happened is that the boy was watch you adults sitting there and listening to Dharma and seeking Dharma with sincerity. You know what I did? He imitated you. He sat there. You didn't notice that. You guys didn't pay attention to that. Okay. He sat there, you know, right there, just like you, and then crossed his legs, and then listened to Dharma because you were doing that. Tại nó thấy người lớn nghe pháp, nó cũng ngồi nó nghe pháp. Okay. So, kids they imitate us. That's how they learn. Nó con nít nó bước trước nó học một cách đó. So you know I made fun of him. So I said I asked him a question. You know when you sit and listen to my lecture, I ask you a question. Cái gì mà ngồi nghe tôi nói pháp mà tôi hỏi cái gì. Okay. Tôi hỏi nó một câu, cái nó tôi bắt chẹt. Tôi chụp nó lúc mà nó cái tâm nó cầu pháp rồi tôi chọc nó. That's why I tease him. I asked him a question. You guys didn't pay attention to that. You know what he did? He was embarrassed. He said, "Oh, don't pay attention to me." Nó bị tôi bắt quả tang, thành nó mắc cỡ. Nó phá cái tâm nó đi cầu pháp như cái gì. Con nít nó dễ sợ. That boy watching you sitting there and seeking Dharma, he imitated you. Bị bắt quả tang. Anyway, so that's part of experience to catch him and say, "Ha, I got you." Anyway, question, ai thắc mắc gì không?
And this is the Mahayana approach. Cái này là cái khuynh hướng của tu bên Đại thừa rồi đó. We learn, we acquire skills. Chúng tôi á, bên Đại thừa là tu để có những cái biệt tài của mình, xong rồi mở cái trí huệ để biết dùng những cái biệt tài. Đó là cái phương pháp Đại thừa. So that's why you reach a certain level in Mahayana, you go into experience cultivation as part of your paramitas. Okay. Bên Đại thừa cái ba la mật là cái 10 trong 10 ba la mật, cái này gọi là cái một trong 10 ba la mật. This is one of the 10 paramitas in Mahayana. All right. Next, 393. At that time, within the assembly of Bodhisattva Mahasattva named, one who rescues and liberates arose from his seat, bare his right shoulder, knelt to his right knee on the ground, leaned forward with his palms joined together, and said to the Buddha, "Great virtuous world honored one, during the Dharma image age, there will be living beings afflicted with various diseases, emaciated from chronic illnesses, unable to eat or drink, their throats parched and their lips dry. Lúc bây giờ trong chúng hội có vị Bồ Tát Ma Ha Tát tên là Cứu Thoát, liền từ chỗ ngồi đứng dậy, đã nghi bày vai bên hữu, gối bên mặt quỳ sát đất, cúi mình chắp tay bạch Phật rằng: Bạch Đại Đức Thế Tôn, đến thời kỳ tượng pháp, có những chúng sanh bị nhiều hoạn nạn, khốn khổ, luôn luôn tật bệnh, thân hình gầy ốm, ăn uống không được, môi cổ khô ràng. This Bodhisattva is the one who rescues and liberates. Đây là cứu thoát Bồ Tát Ma Ha Tát. He's a Mahasattva. Đây là một cái Đại Bồ Tát. That means he's on his third Asamkhya kalpas of cultivation. Cái này là được làm Đại Bồ Tát này đã tu qua đến 3 cái A Tăng Tỳ kiếp thứ 3 rồi. And he specializes in rescuing living beings from suffering and difficulties. Chuyên môn là cứu chúng sanh thoát khổ hoặc thoát nạn. And leave the paths of birth and death. Cái khổ và nạn lớn nhất là cái đường sinh tử. And his name after his virtues, được tên này là được dùng cái đức và đặt cái tên. The wisdom, ascetic practices, vows and great compassion. Y đức mà lập danh, nghĩa là cái đức ông đó là tu cái huệ, tu cái hạnh khổ hạnh, tu nguyện, tu đại bi. And you notice the protocol here. He để ý tới cái thể thức của một người Đại Bồ Tát. You have to pay attention to the protocol of this Mahasattva. What does he do? Làm cái gì? Ông có cái ông đứng dậy, trạch vai phải ra này, quỳ xuống này, xong rồi cúi xuống này, chắp tay này, rồi mình bái cho Phật. So he rose from his seat. He didn't sit there, okay, and ask a question. He bared his right shoulder, which is a sign of respect. Knelt his right knee on the ground, leaned forward with his palms joined together, and said to the Buddha. This is the protocol that's still practiced in the Hinayana people, which is lost in Mahayana. Cái này là cái pháp tiểu thừa người ta làm mà đại thừa chúng tôi mất rồi, không còn làm nữa. Cái này bên tiểu thừa vẫn còn làm như thế. Right now in Hinayana, bên chẳng như bên Thái Lan, mà if you have a person requesting for teaching from a monk, a Thai monk, you're supposed to sit like this. See this? All right? So you sit like that, put the palms together,
That's the protocol. The whole time. When you ask the question, Just asking. khi mình thỉnh pháp làm. Or for example, in Thailand, in the Hinayana countries, the women, when they talk to the monks, that's what they do. They don't look at them and say, and smile. They do it like this. This is with respect. This is the protocol. Cái pháp thỉnh bên kia là như vậy. In Mahayana, you can do it like this. Mahayana, we like this. We not as it's okay. Mahayana, bên đại thừa mình làm như vậy được. Bên tiểu thừa người ta cung đúng hơn nhiều, ta làm không dám nhìn thầy. They don't dare look at you. Okay? There is a protocol for doing things in Mahayana, for in Buddhism, because it makes you receptive to the teaching. Bên ngoài á, nó có vẻ rườm rà như vậy. Để khi mà quý vị làm theo cái pháp nó truyền như vậy, làm cái gì, cái tâm quý vị được mở ra và đón nhận cái lời dạy. It's a big difference. Okay, I went to a Western university. Tôi đi học mấy đại học ở đây. Thì I'm used to seeing grad students going like this and listening to me. Okay, nghe thầy giảng vác chân lên cái bàn ngồi tỉnh bơ nha. Okay, trong đại học nghĩ là như vậy, cái chuyện là thoải mái. Especially when you go to the top schools, those guys. They're extremely casual. Okay, and the professor can't care less. Nên thầy không cần. Okay, so it's like, what have you got for me? Thái độ là có gì không? Cho tôi qua thử. Okay, they don't realize that the protocol is meant to remind us that actually is a gift. It's a gift from. It's a kind gift from above to us. Cái phương pháp này cho mình thấy rằng cái này á, lúc mình thỉnh pháp á, là được ban pháp để mình giải quyết vấn đề của mình. Because it's a gift of Dharma to help us solve our problems. The least of which is birth and death. Mà vấn đề mình không phải là nhỏ, là vấn đề sanh tử của mình. Và có người dạy mình mới liệu được cái sanh tử. You need to be taught how to end birth and death. Biggest problem we have. Okay? So if you're not even grateful in your mind, if you don't even are aware of the importance of the teaching, then you will not be able to understand it. Nếu tâm quý vị không cung kính, không biết ơn cái sự dạy dỗ, không biết cung kính cái lời dạy, thì quý vị không thể nào hiểu được cái lời dạy. And that's my problem. Cái vấn đề tôi là vậy đó. Giảng mà không hiểu được. It's not like I'm withholding information from you. It's just whatever I tell you, you don't get it. Okay? All right. So, give an example. Cho quý vị thấy cái này. Give an example right now. 796. This year, we have a young man who's a grad student. Năm này có một cái người đầu năm, có người học trò học đại học tới đây học thiền. So he came here and I taught him how to meditate. And ông này đang học tiến sĩ đó, thạc sĩ tôi không biết ở trường đại học quận Cam.
Rồi học một thời gian rồi, he was very interested. He learned. I taught him how to recite the Buddha's name, dạy niệm Phật. Help him attain samadhi, dạy cho được nhập thiền định. And his teacher is Japanese. Thầy nó là gì? Ông này nó đi theo người thầy ông đó, là ông sư nào người Nhật. Okay. And he has some problems. Ông bị quỷ nhập. So he's groping his entire life. He has manic depression. Bị cái bệnh thần kinh là bệnh mà hiện bây giờ mấy tụi bác sĩ mới chịu không nổi. It's not something that the Western doctors can handle right now. Know how to handle right now. And he's struggling to deal. It's a very difficult thing because you don't know who you talk to. Cái này khó lắm, tại mình không biết là mình nói về với ổng hoặc là nói về con quỷ nó nhập ổng. They both there together, so you don't know, who's registering. Vậy nó là khó lắm, tại mình không biết là ai hiểu, người hiểu. Con quỷ nó hiểu là cái ông hiểu. Okay, lúc ông làm thì con quỷ nó làm. Is he who's doing it or is the ghost who's doing it? You don't know. Okay, it's a very difficult kind of situation. Okay, and he's struggling. Ông khó khăn. I try to give him hints. Cái nói xa nó gần thôi. For example, I said, you should look into reciting Buddha's name. You see the results. Now you should look into the medicine master Buddha Dharma. Tôi nói xa nó gần. Tôi nói là thấy niệm Phật nó có kết quả như vậy. Thì bây giờ mình lo đi tu pháp dược sư. Pháp dược sư nó có thể giúp đỡ nhiều lắm. So I said, you should listen go to a lecture and look into that because it has a lot of stuff in there that is very useful to you. Thầy nói cái pháp dược sư nó có thể giúp đỡ rất là lớn. And didn't last long. Sau không có he hung around for a few months to learn about the chanting, learn about the 8 samadhi levels. Ông chỉ tới đây ông cố gắng theo để học được 8 cái định thôi. Remember, the 8 samadhis is the top of the world. Nếu quý vị tu được cái pháp mà tới được bát định đó, hiểu được cái bát định đó, là quý vị được cao nhất trong cái đỉnh của cái thế gian này rồi, là tột đỉnh, không hơn được nữa. So he saw the value in that, so he hung around long enough to learn about that, and that's as far as he got. Nên ông cố gắng ông theo để học được cái pháp được bát định thôi. Tại không có sách nào giảng cái bát định hết, có mình giảng thôi. So I was the only one who explained it to him in a detailed way that he couldn't find anywhere else. So you got that, okay? And then it disappeared. He wasn't interested in cultivation, anything like that. He only wanted to learn about the 8th level samadhi, and then thành chỉ muốn tu nhiều, chỉ muốn biết cái pháp mà bát định thôi. Okay? And then he disappeared, and then a few months ago, vài tháng trước, he sent me an email. Gửi tôi một cái email. Okay, never mind the name. The name doesn't matter. Right? It's just say, I'm sorry I disappeared all of a sudden. Can you read this? Đọc cái này được không? Xin lỗi là bỗng nhiên tôi biến mất. I've been spending more time living at Zen Mountain Center while I work on finishing my master's thesis. Tôi ở cái chỗ trung tâm thiền của bên Nhật Bản để mà đang biên bằng soạn cái bài thạc sĩ. After I finish, I will most likely move to Northern California for a while. Sau khi mà tôi tu xong cái what's thesis in Vietnamese? Luận án. Trong cái luận án, thank you. Luận án của thạc sĩ tôi sẽ dọn trên Bắc Cali một thời gian. I will try to make it by some time before I leave. Tôi sẽ cố gắng gặp thầy trước khi tôi đi. I hope you are well. Hy vọng thầy khỏe. Thank you very much for your teaching. Cảm ơn thầy đã dạy dỗ. I've been continuing with the practice of recitation. Tôi vẫn tiếp tục niệm. Okay? So he said that. So about a few months ago. So he's about to go up north. Sắp xong rồi, học sắp xong rồi. Sắp tính dọn về Bắc Cali rồi.
And this is what he sent me last week. Tuần trước á, gửi tôi cái khác. Hello, Sắc Dũng Hòa. Hello, Thích Bình Hoa. Recently I've been having some trouble with spirits. Dạo này tôi có bị quỷ ám. Though I now better at recognizing them, not letting them take over. Hiện bây giờ tôi có thể có một tí khả năng để không cho tụi nó lấn nữa. Though this ability seems to stem more from insight of the origin of my thought than it does from deep concentration. Bây giờ cái này là cái khả năng này, cái khiếu này là nó có gốc từ từ cái hiểu của những cái tư tưởng của tôi, thay vì nó từ cái nhập định. I was wondering if I could speak to you. Tôi thắc mắc tôi có thể nói chuyện với thầy được không? I have been reciting Quan Seum Bosal. Tôi tiếng Việt tôi tụng, tôi niệm cái gì của you know what this is in Korean? Biết cái pháp gì bên tụi đại hàn tôi không biết nữa. In the fast Simon for three reasons. Và cái pháp tu này, cái chú này đại hàn có lý do ba lý do. I once did a retreat where we chanted this out loud and I felt comfortable with the more musical intonation. Tu một lần cái này thì thấy có thích hợp. I had one experience where I was chanting Amitabha very quickly out loud to demonstrate to a visiting teacher what my practice was, and this generated a somewhat unsettling shift in consciousness for about a minute. Một lần có một người thầy tới, họ nói chuyện với tôi, rồi nói tôi là tu cái gì tôi phải biểu diễn ông là tôi tụng A Di Đà Phật. Thì lúc mà tôi tụng như vậy để biểu diễn cho ông thầy á, thì tôi thấy khó chịu lắm. I now have a Korean girlfriend who has a strong practice and helps to ground me. Bây giờ tôi có một cái người đại hàn đang giúp đỡ tôi nhiều. Also, I feel that recitation might not be good for manic tendencies because in a way it makes the mind move quickly. Bây giờ tôi cảm thấy rằng cái niệm Phật này nó có thể không tốt cho người bị bệnh như tôi, tại vì nó làm cái tâm nó động rất lẹ. Just setting the mind on the breath seems like it might be more relaxing and grounding for mania. Khi mà tôi chú ý vào cái hơi thở thì có thể nó có lợi cho tôi hơn, nó làm tôi bớt căng thẳng và thoải mái hơn. Sometimes in sitting meditation I do breath and body scanning. Thỉnh thoảng khi mà tôi thiền thì tôi rà cái hơi thở, tức là cái thân thể của tôi. Throughout daily life, I use Quan Seum Bosal. I am currently living up at the Yokojijen Mountain Center about 2.5 hours from LA. Thì lâu lâu tôi tụng cái chú đại hàn này. Hiện tôi ở cái chỗ tôi ở trước giờ 2 tiếng rưỡi từ LA. I feel stable here, surrounded by some grounded people. Ở đây tôi rất thoải mái, có những người mà làm tôi rất thoải mái. So I'm not sure if I want to venture off the mountain to meet you. Tôi không biết là tôi có dám rời cái núi để tôi gặp thầy không. Could we talk on the phone? If you can email me a good time you could speak, that would be great. Nếu như được nói tôi biết khi nào tôi sẽ gọi được. And I can either call you at that time or I can arrange to be by phone when you can call me. Để có thể gọi thầy lúc đó hoặc thầy có thể gọi tôi lúc đó. Thank you very much. Once again, I appreciate the teaching you have given me. Cảm ơn thầy đã dạy tôi. Hope to hear from you soon. He emailed me. He says emergency. He must talk to you right away and ask me for your number. Okay. Did he call you? I don't know. Which number did you give me? Which number? My cell phone or the other? I haven't been turning on my cell phone for a long time. First of all, who do you give it to? Okay, the question, who do you give it to? Him or the ghost?
I don't know where this comes from. Tôi không biết á. Nó còn hỏi bà này cái số điện thoại tôi này, nó nói là cái gì mà việc cấp bách dễ sợ, phải nói chuyện với tôi mới được. Okay. Is this a ghost or him? Yeah, it's right. Huh? How come they're so different? This email versus the prior email. Hai cái nó khác nhau dữ vậy. Huh? Which one is this? Mental problem is not stable. Yeah, it's not stable. Moment, so okay. It's possible, but okay. Anyway, so thấy chuyện khó khăn vậy thì phức tạp dễ sợ. See. So what do you do? Mình làm gì bây giờ? Huh? What would you do? Quý vị làm gì? I'm asking you for advice. Hỏi cái gì? Ý kiến cái gì nữa? Làm gì bây giờ? Yeah, absolutely. Tell him he wants to see you, he can come down here and talk to you. Why isn't he here? That's just it. Tại sao không tới đây? so he must talk to you. It's very important that he gets you in touch with you right away. This is typical. 2 days ago. This is typical of the world where people, they only take. Thank you for teaching me. Thank you. And by the way, give me some more. Okay? Cảm ơn thầy đã dạy. Cảm ơn thầy. Cái người thông thường người như vậy, tới lấy thôi. Thầy cho tiếp, thầy cho tôi thêm nữa. Okay? No problem there. Not a problem. Okay? The problem is that he doesn't know how to ask for it. Cái khó là không biết cách hỏi. Problem, he doesn't know how to ask for instructions. There's a protocol for asking for instruction. Otherwise, you make me look, you make it look like I'm begging from you. Không làm đúng pháp, hỏi pháp tới đúng pháp là quý vị làm tôi á, làm người ta có cảm tưởng, người ta đang nhìn thấy là tôi đang lạy quý vị, tôi đang cầu cạnh quý vị. Like your student, I threw a test at her right away. I said, don't say. Cái bà này có người trò vậy, nói là em thầy dạy thiền giỏi ha, tôi muốn gặp ông cái gì. Okay. Say, so your teacher knows about meditation. I like to ask him a question. So you come and ask him a question, right? Bà tôi nhắc lại, học trò con muốn học thầy. Gấp. I say, yes, you can meet me. And then what? When it's convenient for her. Right? Chỉ gặp lúc nào mà tiện cho bà thôi. Only when it's convenient for me, not for her. It's wrong attitude. Like that, I ignore her. It's done. When you seek instructions, you better know that, it's a favor you're receiving. You're not doing me a favor asking me a question. People need to understand that. Okay? You go to a doctor, you don't say, hey doc, give me. Right? It doesn't work like that. When you're seeking help, that's not how you seek help. So that's the first test of sincerity. Cái thử thách đầu tiên về cái lòng thành tâm mình nó dễ dàng. Mình thành tâm muốn cầu cứu, mình phải biết cách cầu cứu, chứ không phải muốn nói chuyện khơi vậy đâu được. Look how it started. Hello, Saka Yung Hoa. This is a Buddhist guy who has Japanese masters and Korean masters and who hangs around monks, lives in a temple or in a place of cultivation. Hello, Saka Yung Hoa. Is this how you address his master? I don't think so. Does he call his master, hello, This reminds me of the email from Randy from England. Yeah. Hi Dung. Nó hỏi tôi gọi là hello Saka Dung Hoa, hello Thích Định Hoa. Nó không gọi thầy nó như vậy không? Người là người Phật tử. The guy has received precept. The guy is a Buddhist for 10 years now. Nó là người Phật tử hơn 10 năm rồi. Okay? He makes his master look so bad, let me tell you. Nó làm thầy nó mất mặt. Đây quý vị hỏi tôi, thầy này tôi cũng coi thường mấy ông thầy này.
I look at his teacher and said, you don't know how to teach your pupils. This may be the ghost riding. Huh? It may be the ghost, but I don't think so. So anyway, so it's about protocol. Cái đó cái phương pháp về hoài pháp của tôi nói. I will bring this up just to illustrate you that thing. You know things like this that you need to know, learn about these skills. Otherwise, you don't get it. If you come to me with an attitude like that, you come to your doctor with this kind of attitude. The doctor says, well, maybe you should go to a Korean doctor or a Japanese doctor, or don't waste my time. Tới bác sĩ có thể nói thôi chắc đi gặp bác sĩ Đà Hàn đi, bác sĩ Nhật đi, chứ còn tới phía giờ tôi làm cái gì? Why is it? I'm so desperate. I need to help him to prove my manhood or what? My worth? Poor guy. Tội là cái thiếu cái sáng suốt, thiếu cái it's especially for a guy who took refuge with Triple Jewel, một người đã Phật tử rồi mà vẫn chưa hiểu với cái pháp căn bản như một Phật tử nữa thì tội dễ sợ. That's why he's struggling. Bởi vì không biết làm gì hết. He has no clue. Nó ở trong chùa còn mấy tháng trời, cả năm trời này, sao nó không biết được? Nó gặp thầy nó có nói hello chơi, chắp tay nó có cái thái độ nó trật đi, thành nó tới mình với thái độ như vậy, tụi mình phí bây giờ mình nó đâu cầu cứu đâu, mà thành điên. You see, he lived in a temple. In the Zen center right there. Whatever it is, there's some monk there. And I know even the Japanese are not as strict as we are, but you don't talk to a Japanese monk like, the way, hello, shaka, you don't talk to them like that. Okay? With that kind of attitude. Okay? He's not going to get very far. He's not serious about this. He's confused. So you have to pay attention to these little things. Okay? People are whimsical. Nó nổi hứng, nó nói nó thích thì nó thấy vui, nó thích làm theo thời gian rồi. It's just like your students. Yeah, sure. Keep talking about him as if he knows a lot about it. So see what he has to offer. That kind of attitude. And she's wasting your time, she's wasting my time. Right? It's very difficult to have a human body, to meet with Triple Jewel, and meet with Dharma can help speed up your cultivation. Very difficult. Không có dễ đâu. Được cái thân người để mà tu, đừng gặp Tam Bảo để gặp được pháp Tam Bảo để mà tu, gặp cái đại pháp để mà tu, để giúp mình tu cho làng. Đâu phải là chuyện dễ. You don't have the kind of understanding, forget it. You should stay where you are. You always stay where it is. I never call him, never email him. Không bao giờ gọi, tôi không trả lời, tôi không thèm nói. I ignore him completely. Because he's approaching it wrong. He's the wrong approach. He's wasting my time. Look, I know he may need it. He may be in dire straits. Okay, but this is not how you ask for help. Mặc dù nó đang kẹt, nó cấp bức bách, nó bị bức bách, nó nguy hiểm, cần giúp đỡ. Điều cái này giúp đỡ không được. You cannot receive help when you're like this. Nó như vậy ai mà giúp nó được? You tell him something, he goes back and say, Quan Seum Bosat, Quan Seum Bosat, Quan Seum Bosat.
I don't even know what it means. Is it Manchi? Maybe functional or teacher. In Korean, maybe. Yeah. Maybe, yeah. Oh, it is really cool. Okay, so you need to be more appreciative of what you get. Phải biết những cái pháp của quý vị được tuyên truyền đó là quý vị you should be more appreciative. In particular, I don't mind reminding you is that you are paying through your nose. Quý vị phải biết cảm ơn đã được truyền cái pháp. Tôi có thể nói thẳng với quý vị luôn. Nghe được cái pháp này, quý vị tổn phước không thể được. You are paying through your nose of blessings to listen to this Dharma. It's very expensive. Tổn phước không thể tưởng được. Okay? Very, very, very expensive. Believe it or not. And that's why cultivation, thành cái tu nó khéo léo đó. Một phần đó, one hand in cultivation you need prior blessings to be able to use them right now. Thành cái tu là một cần cái phước trước á, phước đức mình đã tụng, mình đã tích tụ trước rồi để mình mới nghe được cái pháp. You get it? Okay? It's from your prior blessing. Cái trước không có phước đó, đừng tưởng nghe được cái pháp đâu. Không có dễ đâu. Nghe một cái phước mất hết. It's like paying ticket to attend the opera. You know, you need to have the blessing to afford the ticket. As soon as you see the opera, that's gone. No two ways about it. Okay? And this is why these people, they can't get any nearer because they don't have it. They don't have what it takes to get nearer. Thành nên người ta gần mình cũng được vì vậy. Chịu. There's nothing you can do about it. They stop themselves. Okay? Yes? This is the cases of the point. Several friends that told me to come here. I said, well, I'll come with you one day. We come out like 2 or 3 months. 3 out of every month. Never. Always. No. Always a reason. Yeah, it's always obstruction. That's precisely the point. Cái mà ông nói, có nhiều người bạn mà cứ nói là nên tới nghe giảng pháp, ông nghe tới nghe ông đi giảng pháp, nó cũng đi nghe chứ, xong rồi nói mấy tháng mà không có người nào đi tới, tại mỗi lần muốn tới là có chuyện nó xảy ra không đi được. That's what happens when you don't have blessings. You have all kinds of obstructions for you to come near, or for you to get the key to your answers, to unlock the door to all your solutions. Mình không có phước thành mình không nghe được, thành ra mỗi lần mình tới gần một cái bị cản trở, nó chặn đủ thứ chuyện. Okay, it's not like me. I'm trying to stop you. You are stopping yourself. Không phải người thầy chặn mình nha, mình tự chặn đấy. Mình bị chặn. Okay. So she asked if a person is not respectful enough, không cần giúp hay là không thể giúp, hỏi cho kỹ. So he said we can help some people who are not respectful enough. Not necessarily, không phải như vậy. Tại vì nhiều khi người ta chẳng như Quan Bồ Tát đâu cần cung kính đâu.
I say it's not true. Not always the case because, for example, Guan Yin Pusa, you don't need to be respectful for her to come to your rescue. Yes. Vẫn cứu như thôi. Nhưng đời đâu có dạy đâu. She only rescues you. She doesn't teach you. It's a different thing. Slightly different. Giúp mình vẫn giúp như thưa. Đi dạy cũng được. Giúp được một lần thôi. So there's a difference between rescuing is a one-time deal. But teaching is an ongoing. Dạy là phải tiếp tục dạy. Cái phước nào nó nhiều hơn. Phước nhiều không cái tuổi mới được dạy, nó phải là dễ. Okay. Question. So you say that when we come to a Dharma and listen, we are paying the blessing. But once we pay the blessing, it's also it doesn't mean that we're gonna get it. Get what? Get what? Get the teaching? No, not necessarily. So to get you go to the opera doesn't mean you will enjoy it. So it's two different things. Right. So to really get the teaching, you need all the blessing, or you need also. Yes, you need even more blessings to get more out of it. Hỏi là mình tốn phước mình mới tới được nghe cái pháp. Có nghĩa là mình có thể đặt cái pháp không? Nó đâu có đâu. Giống mình coi mình coi cải lương vậy, mình mua cái vé cải lương đâu có nghĩa là mình ngồi mình thích cái cải lương đó đâu, mình chỉ được vào thôi nhé. Ok, làm sao mình thích cái cải lương bây giờ? Tại mình có thêm phước thì mình mới thích cải lương được. Nothing is free in life, folks. Không có gì mà miễn phí trong cái cuộc đời này. Cái gì nghĩ kỹ như vậy. It's all from prior blessings. Mình cần cái phước mình mới hưởng được cái đó. Right? It's the same. I have my blessing for me to be able to sit here and have a PC. You know, giống như tôi muốn giảng cái gì pháp ngày hôm nay á. Okay. You know, like 3 years ago, 3 năm trước, quý vị biết không? They have to give me money to buy this PC. I have no money. 3 năm trước không có một xu nữa. Họ phải quyên tiền, họ mua cái máy cho tôi. Cái máy là họ cúng rồi, chứ đâu phải của tôi đâu. It's not mine. It's given to me because I have no money. Where does it come from? Từ đâu vậy? From my blessings I true. Phải có phước trước tôi mới nhận được, chứ đâu phải bụng nhiên chuyện khơi mà nó tới đâu. Everything I receive today is from my prior blessings. Ngày hôm nay tôi có được cái gì cúng gì là tôi cái phước tôi tích trữ từ trước mới có, chứ đâu phải chuyện khơi đâu. Right? It's for everyone. Ai cũng vậy hết. Okay? (397) Such a being sees darkness gathering all around him as a sign of death appear. While lying in bed, surrounded by his weeping parents, relatives, and friends, he sees messengers of Yama leading his spirit before that Dharma king. Every sentient being has spirits to stay with him throughout his life that record his every deed, both good and evil, to present to Yama, the Dharma king. At that time, King Yama interrogates his person in order to tally his karma and mete out judgment according to his good and evil deeds. Mắt thấy đen tối, tướng chết hiện ra, cha mẹ bà con bè bạn quen biết vây quanh khóc lóc. Thân người bệnh vẫn còn nằm đó mà đã thấy sứ giả đến dẫn thần thức đem lại trước mắt vua Diêm Ma Pháp Vương. Rồi liền khi ấy vì thần cu sanh đem sổ ghi tội phước của người đó dâng lên vua Diêm Ma.
Lúc ấy vua phán hỏi rồi kê tính những tội phước của người kia đã làm mà xử đoán. Okay, that friend of ours, okay, bị chết chóc. Okay, and remember, death is defined in Buddhism as three things. Bên Phật giáo mình á, chết là khi nào mình lạnh, người nó lạnh, hoặc ngừng thở và cái thức nó rời đi, là giải thức nó bỏ đi. So death is defined as warmth dissipating, and the breathing stopping, and the consciousness leaving. Okay. There are 10 things that happen around death time. Khi mình chết có nhiều cảnh giới nó xảy ra, and you be forewarned so that when it happens you will not be horribly surprised. Nói trước để quý vị khi mà gặp cái cảnh giới này đừng có sợ quá. Chaos, loạn, all the sense organs, những cái lục căn mình nó loạn, nó nổi khùng như thế. And you grasp at states, mà chấp trước vào những cái cảnh giới, gặp gì chấp trước đấy. And that's why you meeting with King Yama, đó mình gặp với Kinh Diêm Vương, với Diêm Vương. You arrogant towards a good physician, mình gặp người lương y thì mình ngạo. You angry towards your relatives and friends, giận, sân hận đối với thân thuộc của người bạn. Aware of death's approach, biết là sắp chết. At that point in time you're very very sensitive. Lúc đó rất là nhạy, biết sắp chết con người. Happen to anyone? Anyone knows of that kind of state? People going through that state? You aware, you know it's coming. Okay. My grandma knew she was dying. Như bà nội tôi, bà biết bà chết. Uống sâm nhiều quá. She took too much ginseng. You know, the Asian ladies, there's this myth where they say give the ginseng and it's very good for your health. Người Á Đông mình chuyên môn uống sâm. Không biết rằng uống sâm nhiều quá mạch máu nó chạy lẹ quá. So what happens is you have too much ginseng in your system, your blood circulates too fast. So my grandma was dying because her vein was bursting. Bà nội tôi chết là tại vì máu nó chạy mạnh qua thành mạch máu nó bể. And she was dying. Chết. And she knew was dying. The doctor gave up on her, hope on her. Bác sĩ bỏ cuộc, nói là chết tới nơi rồi. And he said, hurry up. She only had, few hours left. Còn một vài tiếng là chết. Vô phương cứu chữa. She would not die. Không chết. You know why? She waited for my family, which was back then in San Jose. Hồi đó là bà ở San Jose. Bà gọi gia đình, báo điện thoại tôi biết tôi ở Minnesota. I was in Minnesota then. So my family called me in Minnesota. This is a long time ago. Cách lâu mà tôi mới có con nhỏ lắm. And she informed me of my grandmother is dying. So I immediately flew on the next flight to San Jose. Tôi nghe tin một cái, tôi bay máy bay ra ngoài thị trường mua máy bay đi San Jose. Okay. She saw me. So my mother and my father came back to the hospital bed, deathbed in hospital and said, he's coming. Okay. Ông thân bà thân tôi nó tới bên giường bà, giường chết bà trong bệnh viện, nói là này mẹ ơi, thằng nó bay qua. So she said okay good. So she said tốt. She waited for me to get there. Đợi tôi tới đó. Okay. Gặp bà, I saw her, held her arm. Okay. Stroke her hand right here, her left hand. Tôi cầm tay bà, tôi vuốt vai bà bên tay trái này. Okay. Nên she died. Rồi bà mới chết.
This is very, very common for a lot of people. Not only do they know how when they die, they can extend it when they need to. Không chỉ như là biết chết không, còn có thể ngừa để mà sống thêm. Okay. So anyway, you're very aware of that final breath of yours. Lúc đó mình biết lúc nào mình sẽ đi. Rõ ràng. And your left eye is white, mắt trái trắng. Your complexion changes, biến sắc, đổi sắc. Your tongue is black, cái lưỡi nó đen. The nose, the bridge is fragrant, cái mũi á, cái phía trên này nó thơm. The ear sharp as when you were younger, tai nó thính giống như lúc còn trẻ vậy. The ears and lips droop, miệng xuống like a dog. Okay. So all those are various signs of death. The Buddhism has three kinds of Dharma kings. Có ba cái loại pháp vương: the wheel turning, King Yama and Buddha. Pháp luân vương, về Diêm vương, với là Phật. The wheel turning king preached and practiced the 10 good deeds and rules the proper dharma. Cái chuyển luân vương á, là dạy cái thập thiện và cai trị với chính pháp. King Yama, Diêm vương, his iron face, in charge of the hells, mặt sắt, làm chủ cho mấy cái địa ngục, and he's in charge. He determines your lifespan. Ông Kinh Diêm vương á, là người quyết định cho mình sống bao lâu. Good guy to know. Cái người này quan trọng, tại vì thân thuộc ông này thì mình sống lâu hơn được một tí. I tell you an anecdote what happened when my master died. Lúc mà thầy tôi chết, ngày mà thầy Bằng Giác thầy chết, thì at Vietnam Temple, ở chùa Việt Nam, thì I was in Long Beach and I've been away from him. I never cultivated next to him. Trước giờ tôi tu là tôi tách ra với thầy Bằng Giác, tôi có ít nhờ vả thầy Bằng Giác đó. So when he died at the temple, and then hồi đó khi mà thầy chết đi thì thầy buông tay, thầy chết thì tôi cũng để cho thầy bỏ thầy đi. Thì it's a long story, I don't want to go into that. But anyway, after he passed away, sau khi thầy chết rồi, thì I didn't know what to do. Khi mà thầy chết rồi tôi không biết làm gì. Nói thiệt cái gì vậy? I have a problem. My problem is that hồi đó tôi kẹt lắm, tại vì mình mà thân thiện quá cái chùa Việt Nam thì họ nghĩ mình tới giàn chùa. If I'm too enthusiastic and go back to Vietnam Temple, then it may come across that I'm trying to get the temple. Okay, I'm trying to steal the temple and fight for the temple. They have temples, they have rental properties near the temple. Chùa Việt Nam á, là có cái chùa đó, xong rồi có mấy cái chỗ, mấy cái căn nhà bên cạnh họ cho mướn, thật nhiều tiền. Okay, they're comfortable. Okay, I didn't want to come across that. I'm fighting for, I'm competing for all those things. Tôi không muốn là tới đó để có cái cảm, người ta tưởng là trước giờ không có nhờ vả, không có tu cái này, bây giờ lúc mà thầy đi rồi mới tới dành của thôi. Okay. And because I saw a lot of jostling for power and positioning. Hồi đó tôi tới thăm vài lần trước đó, thì tôi thấy họ giành giật nhau, tôi thấy tôi chán, cái này cái gì đâu phải giành giật. I said, what's the big deal about these things? It's not worth fighting for. Anyway, so I have the problem. I didn't want to go back there and appear too enthusiastic. And the same token, he's my master. I don't show up. It shows lack of respect. In Vietnamese,
in Vietnamese, you know, they have a saying, even if you are a bad person, but when you die, at least I will pay you a visit at your coffin to show that you at least you're a decent guy. Bên Việt Nam, người Việt Nam hồi đó tôi kẹt là tại vì tôi sợ mang tiếng là tôi giành giật một bên, giành giật cuộc cải một bên là mình bất hiếu, vô ơn của thầy mình. Nhất là người Việt Nam có cái phong tục là có người có xấu đi nữa, nhưng khi mình chết cũng phải tới viếng cái quan tài, đúng không? Tệ gì tệ nhưng phải quý quan tài người ta. So I had that problem. I didn't know what to do. Mình không biết phải làm sao bây giờ. Okay, so I hung around cái đắn đo, mình không biết làm gì. For a few days I didn't know what to do. Okay, and one day, một bữa kia đôi lúc mình buổi sáng lúc khoảng 6 giờ sáng, 7 giờ sáng. So one night I was sleeping around 6 or 7 o'clock in the morning. Someone woke me up. Tôi nghe a couple of people talking. Tôi nghe hai người nói chuyện. Nói chuyện sao? One person says the other is it? Oh, I don't know. I'm not sure what we can do, but we have to wait because until he decides what to do, he might be pissed off if we're doing something that's not appropriate. Thằng có một người nói, không biết phải đợi bao lâu nữa, tại vì lại mình làm gì mà không vừa ý ổng là ổng nổi giận. He used the word pissed off, by the way. Dùng cái chữ hơi tục một tí, người pissed off là giận, mà giận một cách hơi, cái danh từ nó hơi thô một tí. Okay. To describe it. So I heard that. I woke up immediately. I went and saw my master. Tôi nghe một cái, tôi tỉnh ngay lập tức, tôi mặc áo quần, tôi tới tôi viếng quan tài ông Bằng Giác ngay lập tức. So tôi viếng quan tài thầy Bằng Giác để từ giả thầy Bằng Giác để thầy đi. So I said, this is it. I can't procrastinate much longer. So I came and said goodbye to him. That's how he went for rebirth. Hồi đó thầy mới sanh lên của quả trời. That's how he went up to the heavens. So this King Yama guy here is in charge of lifespan, and he determines where you're gonna go. Thành cái Kim Vương á, là người quyết định mình sống được bao lâu và quyết định cho mình sanh vào cái cõi nào khi mình chết. Người đó là người quyết định, phải qua người đó. Whatever you do, he needs to stamp it on for it to happen. Thành ông này cũng thế lực dễ sợ lắm. Okay. Number 3, the Buddha. Người thứ ba là Phật. The Buddha is if one person you can trust in the world must be the Buddha. Người duy nhất mình có thể tin tưởng là Phật. You can take refuge. Okay, mình có thể quy với Phật. And in essence, he's no different from us. He's only a realized Buddha. We are not unrealized Buddha. Phật đối với mình không khác gì đâu. Phật á, là người đã thành tựu rồi, tôi đã thành tựu rồi, còn mình Phật sẽ thành tựu. The Sutra says here, be careful. Kinh nói rõ ràng lắm, phải cẩn thận. There are sentient spirits who record every single deed of ours. Có những cái thần mà chuyên môn đi sát mình để mà ghi hết tất cả những việc mình làm. Every single karma we create here is recorded. Bất cứ chuyện cái nghiệp nào mình làm đó, okay, đều được ghi sổ hết. Including your mind karma. Ngay cả cái ý nghiệp nó cũng bị ghi sổ. Don't think that you do something that no one knows about, you say. Đừng nghĩ mình làm bậy, muốn ai biết không sao đâu nha. Có người ghi xuống hết.
Okay, and not only them, but they also they're beings who are that we can't see, the invisible beings we can't see. Có những cái chúng sanh vô hình mình không thấy được. For example, heavenly spirits, có những cái thần thánh. Earth spirits, những cái địa thần, or the witness, hoặc có người nhân chứng. And number 4, okay, is yourself. Cái thứ tư là mình biết. Why is it dangerous? Tại sao vậy? When you know, khi mình biết á, tức là mình cái a la gia thức mình á, nó ghi lại. Your eighth consciousness records it, and others can go into your eighth consciousness and read it, and retrieve it. Một khi mà nó vào a la gia thức rồi á, thì người khác có thể vào a la gia thức mình lấy nó ra đọc được. Thành người ta cũng biết. Nothing you can do about it. You can't avoid it. Oops, sorry. Is that the question? Yeah. So can we use the seven consciousness to block your writing? You can't. I explained to you earlier, it's a parallel processing. It does not depend on the seven consciousness. His consciousness cannot intercept it. Tôi giảng trước rồi. Ông hỏi là cái dùng cái thức thứ 7 để mà chặn cái đó lại được không được. Tại vì tôi giảng trước là cái 7 cái 8, cái thứ 7 nó chặn cái 8. That ensures the integrity of the recorders, of the recording. Vì nó chặn được lại cái gì trong a la gia thức mình là sự thật. It's all true. It's the most accurate record of all our deeds. A la gia thức mình là là có hết tất cả cái hồ sơ của mình, không có gì mà nó thiếu, rất là chính xác. Cannot run from it. Chạy không được, không cách nào mà bịt người ta được. Okay. We're on 404. 404. At that time, if the sick person's relatives and friends on his behalf can take refuge with the world-honored one, medicine master, Vidurya, Tathagata, and request members of the Sangha to recite this sutra, to light several layers of lamps, and to hang up the 5-colored banners of prolonging life, then it is possible for his spirit to return. As if in a dream, the person will see everything very clearly himself. Trong đó có những bà con quen biết vì người bệnh ấy quy với Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai và thỉnh chúng tăng đọc tụng kinh này, đốt đèn 7 tầng, treo thần phan, tục mạng 5 sắc, thì thức người ấy có thể trở lại như trong giấc mơ, thấy rất rõ ràng. Okay, this is the Buddhist wisdom. Cái này là cái pháp, cái hiểu biết về Phật dạy cho, Phật truyền lại cho chúng mình biết về cái chuyện chết, about death. There's something called intermediate skandha body. Trước khi mình chết thì trước khi mình đổi cái lốt mới từng có là trung ấm thân. And that's what the sutra refers to as he sees his spirit being brought in front of King Yama. Như hồi nãy bởi vì cái trung ấm thân, cái thần thức này là cái thức mà mình thấy được mình gặp kinh Diêm Vương đó. Okay, là cái thức của mình đó. The sixth consciousness, by the way. Cái đó là cái lục, cái thức để sáu, thức 6. And so when we change bodies, typically khi mình chết thì mình vào cái trạng thái gọi là trung ấm thân. Trước khi mình đổi cái lốt mới, before you receive the new body, it's called intermediate skandha body. And this is the Buddha really documents that. Okay. Phật mới giảng cái này để cho mình to refute the permanence, theory of permanence or annihilation. Misspelled. Is it? Annihilation? No, nihilism. Nihilism? The AM should be removed. Okay.
You say so. He's my English expert. I need to trust my expert. Annihilism. Okay. Can you do a dictionary check? Can you get on a dictionary.com and check it? I got any question. What? What do you want? He's asking, when someone asks your ace consciousness, is it considered stealing? Ask what? When someone asks your ace consciousness, is it considered stealing? I don't understand. Ask consciousness. Access, like the access to person. Oh, accesses. Yeah, access. Yeah, not access. No. Người ta hỏi là why can't he use it as a speaker? Can he try that speaker feature? It's messy. It's messy. No, don't try it. Okay, don't try it, young man. Người ta hỏi là nếu như người khác mà ta vào ta moi vào cái a la giải thức mình có phải là ăn cắp không? No. If you can, by all means, nếu mà có sức làm được cứ làm đi, không sao hết. It's just like the internet, giống như là cái internet vậy. Ai lên được cứ lên thôi. Okay? Yes. Master, going back to the previous slide, when it gets recorded, are there two people that sits on our shoulders that records it? What? The recorders? Two people on our shoulders? You mean like One on each side? you know, Spirits, the recording spirits. recording spirits? No, it's just those spirits. You don't need two people. Maybe one, maybe two, maybe three. It doesn't matter. Depends on how social they are. Hỏi có bao nhiêu người để mà ghi chép mấy cái sổ của mình. 1 người, 2 người, 3 người, 4 người, 5 người, tùy nó thích party là không party đó. If it's fun, then we have more people watching us. It's, oh, this guy's incredible. This is normal writing. Nếu mà cái ông mình làm bậy quá thì nó rủ nhiều người tới coi nó vui. Nó đỡ nó ghi cái này là giống tiểu thuyết. Okay. You have any question, Joseph? You raise your hand. Do you have a question, young man? I don't know where he learned that from. Okay, I didn't teach him that. Cái đó tôi không dạy đó nha. Cái dạy học ai? Okay, so the Buddha's compassion, he refutes permanence and nihilism and emptiness existence. Dạy cái này là cái trung ấn thân này để cho biết rằng là những cái người tin về cái thường hoặc là tin về cái đoạn là trật. Okay, về hoặc là tin vào cái không hoặc là tin vào cái hữu cũng là trật luôn. If you believe in emptiness like the Hinayana people, then it's also wrong. Okay, because there's something called intermediate skandha body. Or you believe in existence, it's also wrong too because it's only temporary. Thành cái đoạn cái hữu là trật, mà cái không với là cái có cũng là trật. Thường với đoạn là trật, mà cái không với là cái hữu cũng là trật. Vậy thật cái dài cái gọi là cái trung ấm thân như vậy. Okay. And therefore the relatives can assist, provide assistance. Người bạn bè thân thuộc có thể giúp đỡ được by creating merit and virtues, bằng cách tạo công đức, thay người chết tạo công đức. On behalf of the deceased, either by taking refuge, by reciting sutras, by burning lamps or hanging banners, bằng cách bằng cách tụng cái kinh, hoặc là đốt đèn, hoặc là treo phàm. Now, if you create merit and virtues on behalf of the deceased, nếu như quý vị mà giúp người chết ấy, mà tạo công đức ấy, thì he or she may return after 1, 3, 5 or 7 weeks. Là có thể sau 1 tuần, 3 tuần, hoặc 5 tuần, hoặc 7 tuần có thể trở lại.
có thể sống lại. That's why we heard of people who return to life after death, right? Especially in this country. Ở cái xứ này có nhiều người kể, nhiều người là chết xong trở lại, sống lại. It's very, very common. Okay. So therefore it's important to wait and not to bury prematurely. Là nhớ khi người ta chết đó, khoan chôn đợi nên Phật pháp mình đợi 7 tuần. So in Buddhism we wait for 7 weeks before we bury. Really? Yes. And you don't want to put in the formaldehyde for 7 weeks, okay? Đừng có tiêm thuốc để mà gọi là ẩm thân nha. Tại vì khi trở lại cái thân nó hư rồi, trở lại không được. 7 weeks. You know, there's a law where you can't keep the body out of preservative. You need to refrigerate it. You even to do that, like when you get for sure, you have to have special permit to do that. You just cannot do that. Yeah. So hopefully you return a week or 3. If not, tough luck. I think you can't even be preserved for more than a week. It has to be involved. Yeah. I know it's a law for that. But that's why you know it means you can't return. You have to move on. That's all it means. Ngày xưa bên Tàu, bên đâu mình người ta để cái thân đó thôi. Xứ này nó đâu cho để đâu. Một tuần phải chôn. Okay. Thằng cái xứ này đâu có trở lại. Therefore, if they want to return, they have to come back very quickly. Otherwise, forget it. Ráng chịu. Xứ này mà không trở lại gấp phải ráng chịu thôi. Yeah. The question online asking, is the skanda body just the form alone? The skanda body is a form alone. No, it isn't. It's just a consciousness state. Okay, that dies every 7 weeks. That dies every week. I'm sorry, 7 days. Cái trung ấm thân là gì? Trung ấm thân là một cái thức thôi. Nó chết cứ 7 ngày nó chết một lần, 7 ngày nó chết một lần. Up to 7 times. That's why this intermediate skanda body is very short-lived. Nó sống cái trung ấm thân này chỉ sống được có 7 ngày thôi là phải chết. Cứ 7 ngày là chết một lần, 7 ngày chết một lần. Nó sống lại. Okay. Who is that question from? Linda? Oh yeah. You have a typo on prematurely. Prematurely, thank you. And someone checked for me and there's no typo. Người nó check giùm tôi mà không thấy. Okay. Any other questions? Okay. Yeah. Và thầy nói cái A là giả thuyết của mình đó, cái này mà kia ở trong kinh Duoc Si nó nói cái đó nó lớn không? Trước khi mình muốn chết hoặc là mình bệnh đó, mình có một vùng phim nó hiện ở trước mặt cho mình coi hoặc là vùng phim này đó, hoặc là coi 3 năm, hoặc là coi 7 năm, hoặc là coi 10 năm. Mà nói như vậy mà không có phải như vậy. Kinh Tạng đâu có nói như vậy. Kinh Tạng đâu có nói như vậy. Không có. He says, Earth Sutra says there is before you die, there's you can see a movie. It could be 3 years, could be 7 years. I said no, the sutra doesn't say so. Đâu có chỗ nào trong kinh nói như vậy. Anyone knows of a spot in a Earth Sutra where it says that you can see a movie for 3 years or 7 years? You can see a movie. Actually, what this is referring to is the fact that when you die, you have a flashback. It's very common. Thì cái mà quả ngân hỏi đó là cái chuyện nó thông thường đó. Trước khi mình chết thông thường mình có mình cũng như mình nhớ lại cái quá khứ. Rất là lẹ. It's very fast. Doesn't last 3 years. Cái quá khứ đó, cái lúc mình thấy đó, thấy lẹ không thể tưởng được. Trước nhỏ thấy hết tất cả. Đâu cần 3 năm đâu. Doesn't last 3 years, 7 years. It could be a flash. That's why it's called flash memory, because it flashes back all the whole thing. Just got it. Okay? Yeah.
Tại vì con có biết một người đó đã chết rồi sống lại đó mà không có sống mà nằm 3 năm sau mới chết. Là tới 3 năm sau thì ổng mới biết, ổng trước khi ổng chết đó, là ổng nói là bây giờ ổng đi chỗ mà gần thật. Mà ngày xưa thì ổng không biết tu. Thì không biết mà có biết cái người thân này như vậy đó. She says she knows of a relative who died and then came back and stayed in a coma for 3 years before he then decided to go. And then says now before my coma I didn't know about the Buddha. Now I'm going for rebirth. Chuyện nó thường thì thiệt ra it actually happens a lot in the Asian culture, bên cái Phật pháp mình á, chuyện nó xảy ra thông thường. Because what happens is that when you have a reason to continue, tại vì thiệt ra bên Phật pháp nó thông thường là tại vì nếu như khi bị có lý do để tiếp tục sống thì Diêm Vương sẽ cho khi bị sống. King Yama will allow you, will extend your life if you have a reason for it. So for example, usually when you go to King Yama, it's just a hint. Don't quote me. Cái này là tôi khuyên tôi đừng nhắc tên tôi nha, tại ông okay, you get me in trouble, sẽ làm khó khăn tôi. Sau này khi tôi gặp ông làm khó tôi nữa. So when it's my turn to see him, he might give me a lot of hassle for it. Okay. So what happened is that you go to King Yama in front of King Yama and say, I'm sorry I made a lot of mistakes in my life, but I'd like to have a chance to come back and cultivate and do good and maybe propagate Mahayana or something. Give me a chance to make up for it. And I come back and see you again. We may allow you to do that. Cái chuyện mà khi mà gặp Kinh Diêm Vương xong nó tôi biết cuộc đời con là tạo nhiều cái nghiệp dễ sợ như đều con hối hận, giờ yêu cầu Diêm Vương cho con cơ hội để trở về là sống lại, để tiếp tục sống, để tu gì chẳng hạn như tu hành về niệm Phật hoặc là đi hoằng pháp hoặc là giúp Phật pháp làm chuyện tốt, rồi con sẽ trở lại gặp Diêm Vương sau, đội lốt sau ông sẽ cho nói đàng hoàng cho. When you give him a reason, usually those good reasons like cultivation. Khi mình nói ông xin phép sống thêm để mình lý do chính đáng nhất là để tu thì thường sẽ được. You will be expanded. But if you just say it to and then don't do it. If you don't mean it, he knows it though. He slaps you in the face and say, "Hey, get out of here. I send you to the animal realm right now. Turn you into a succulent pig that should be roasted with a little bit of honey." Okay. Yeah. Con có nghe mình nói như vậy là nó ra mình là người tu đó, sau này giống chết đó, hỏi đi ông Diêm Vương Đâu cần gặp đâu. They said you don't need to go see King Yama, that's true. Đâu cần gặp. Người thường này gặp, còn mấy người mà tu đạo. It's true that you don't need to go see King Yama. King Yama is for us mortals. If you are an advanced cultivator, you don't need to go see King Yama. You go directly to the heavens. You go directly to the Western Bliss Field. Để tu đàng hoàng. Không cần gặp King Diêm Vương là tại vì mình chưa đủ phước. See, the King Yama is like a second chance for us. Diêm Vương thiệt ra cái pháp Diêm Vương này là thiệt ra là pháp rất là từ bi. It's very very compassionate Dharma because this is a second chance for us. Tại vì cái cơ hội cuối cùng của mình để mình được cứu. You see, even though we can have a very horrible and very evil life,
Okay? Mặc dầu cuộc đời mình rất là ác, đại ác này nữa, but when you die, you still have a second chance. Khi mình chết, vẫn còn được một cơ hội cuối cùng, là cái trung ống thần đó. The intermediate kind of body. That's what the second chance is. Okay. This is how compassion in Buddha. Cái có Phật mới nói rõ mình cái cảnh giới này thôi, không ai nói được, không ai biết nữa. Bởi vì Phật mới có cái pháp để cứu mình thôi, để giúp đỡ mình khi mình cần. See, Mahayana is very compassionate. It have all kinds of dharmas to help us. It varies in all stages in our existence. Cái đại thừa, cái pháp đại thừa hay vậy sợ, tại vì cái pháp đó nó có đủ cái loại pháp để giúp đỡ mình, cứu mình trong tất cả cái cuộc đời của mình, tất cả giai đoạn cuộc đời mình đều có pháp để cứu mình được hết. Okay? There's so many dharmas to help us. It's just we just don't know which one. You don't know how to ask for help. Có nhiều pháp giúp đỡ mình lắm, tại mình không biết cầu cứu thôi. You know, like Roberta's husband, chẳng như ông chồng của bà đệ tử tôi đó, bị ung thư. He has cancer and it's too advanced now. It's too late for treatment. Ông nói bây giờ phải đợi chết thôi, tại vì ung thư nó nặng quá, chữa không kịp nữa. You know, he could go see that group back there. Có thể gặp cái nhóm mà ông A La Hán mà ở chùa này. Okay. He can help. Okay. That Arhat, he can provide assistance. Okay. Okay. He doesn't have enough power to assist. For example, my brother, who's much heavy duty. Người em tôi bị bệnh người em tôi nó nặng quá, lão hám chị chọi không nổi, thành em tôi nằm lơ nó thèm tới lão. So that's why my brother when he came here a few years ago, last year to do that thing, it's for fun. It's just for his thing. But he wouldn't even go near these people because it's beyond our capabilities. Okay. So there are all kinds of help available, but you have to know how to ask for it. Ta phải biết cầu cứu. Nếu không biết cầu cứu ráng chịu, just like the guy I showed you email earlier. Cầu cứu kiểu như vậy, that's how he asked for help. Forget it. You know, he's not making a good case for himself. Cầu cứu mà không biết cầu cứu thì ráng chịu thôi. Okay. Any other questions? Đủ pháp ấy. You know, and you know, so I told Roberta, I said, you know, yeah, if he wants to die, nên chồng nói đệ tử nói chồng muốn chết thì để cho ông chết. That's his choice. But when he's ready to broaden his mind and try something else, miracles do happen. Một khi mà mình có lòng tin mình mình nhiều khi mình muốn sống mình có lý do để when you have a reason to keep on living, to continue to live, yeah, maybe there's miracles will happen. Nên có lý do để mà sống tiếp á thì có thể cứu được. Còn đâu phải it's not a casual thing. It must be, you must make a case for yourself. Phải có lý do chính đáng mới được cứu, đâu phải ai mà it's not like we walk around and say hey, who else do I need to self extend help and heal and save next. Đâu phải là mấy Phật Bồ Tát là xoay lưng là cái gì lui gì tới thì phải kiếm người khác để mà cứu hoặc là chữa bệnh. Okay, you need to be smart about it. Phải biết sáng suốt hơn một tí. What? Cái này mình cầu cứu mình sao xin Phật Pháp cho mình mạnh khỏe, mình tu hành thì được rồi. Đúng rồi, xin tu thôi. Miracle sao mà? Tôi thấy nhiều cái chuyện lạ nó xảy ra, tôi thấy rồi như này.
Nên vấn đề là có duyên thôi, chứ đâu phải là cái gì mà đâu có gì mà tuyệt vọng. Nothing is hopeless. There's always things to happen. Okay. But they're not gonna happen because of the need to impress you or to prove something to you. Cái chuyện mà hy hữu nó xảy ra đâu phải là lý do nó xảy ra, người ta cứu mình là tại vì ta cần chứng minh với mình là người ta đủ sức, hoặc là người ta có cái năng lực đó. Đâu có ai khí thì giờ làm mấy chuyện đắt nhắc. Too busy cultivating. Tu không có thì giờ nữa, xong đi lo mấy chuyện tầm bậy. Okay. And that's why when Master Shin Hoa transmitted his Dharma to his disciples, là khi mà Ngài Tiên Hóa Ngài truyền pháp với mấy cái dòng cái đời họ quả, you know, I didn't hear directly from him that you're not supposed to heal people. Bản thân tôi là không được dạy rằng không cho phép chữa bệnh. But I knew that I keep on hearing from a lot of his disciples that they are forbidden from healing. Mà tôi nghe mấy thầy mấy cô nói, mấy sư cô lớn hơn tôi nói là Ngài Tiên Hóa là cấm đệ tử không được chữa bệnh. Because we all know that he transmitted a lot of healing power, healing dharma to his disciples. Biết là đệ tử của Ngài chữa bệnh, rất nhiều người chữa bệnh được mà không được chữa bệnh. Why is that? Tại sao vậy? Because we shouldn't meddle. Tại vì không được can thiệp cái chuyện giang hồ, chuyện đời là chuyện đời. We don't have time to do those things. Không có thời giờ làm mấy chuyện. Okay? We're not healers. Thầy mấy cô đâu phải là chuyên môn đi chữa bệnh đâu. There are people out there who want to be known as healers. Có nhiều người ta muốn biết nổi tiếng là chữa bệnh được. But it's never our objective. Mấy thầy mấy cô đâu phải muốn nổi tiếng là chữa bệnh được. It's a wrong thing to do. Okay. Anyone? Next, 4-8. Được đó. So the question is, suppose someone is in dire straits, in incurable disease. They don't believe it themselves, but what if their relative believe in it? Is it possible? Is it possible miracles happen? Sure. It's possible. Được chứ. Ăn thua với người thân mình có lòng thành là không thôi. Cái đó là phước của người thân của mình. Nó có phước người ta xin được. Ta xài phước người ta để cứu người ta. So yes, it's possible because basically your friends and relatives are using their own blessings to help save that person. Okay, 408. And probably I don't know I have enough time to go into that today. Sắp hết giờ rồi, không biết có thể đủ thì giờ. Okay, let's go quickly through this. The 7 layers, nói là trong kinh nói là lúc mà cúng cái đèn của dược sư là 7 tầng. 7 tầng đèn. Mỗi tầng nó có 7 cái đèn ở trong. And the 7 layers of lamps of light here. So what happens is you build a stupa of 7 layers. And within each layer you have 7 lamps. That's what it's meant by here. And it's meant to symbolize the 7 body shares. Cái này là tượng trưng cho 7 cái bồ đề Phật. These are or also known as 7 wings of enlightenment. Cũng có thể biết
có tiếng cái danh khác là 7 cái cánh của cái bồ đề, của giác ngộ. The seven wings of enlightenment. 7 cái này là cái gì? Okay. 7 cái pháp này là gì? Very important dharma. I will go over this again in the future. Cái pháp này quan trọng. Thầy giảng lần nữa như đều ngày nay giảng sơ sơ chứ gì biết. Okay. Quickly go through them for you today. Number one, selecting the dharma. Thứ nhất là trạch pháp nhãn. Trạch pháp. What does it mean? Sở pháp. Trạch pháp là gì? You need to be able to recognize what is the proper dharma, what is improper dharma. Quý vị phải biết, nhìn cái pháp là cái pháp là đúng mà tu, pháp không đúng thì không được tu, không nên tu. That comes first. Đó là việc đầu tiên. Okay. Number two, thứ nhì, vigorously cultivated. Thứ nhì là tinh tấn. Okay. You need to apply efforts. Phải bỏ sức vào làm. Okay. And from your vigor, tại vì mình tinh tấn, something naturally happens. Chuyện tự nhiên nó xảy ra là you derive joy from your cultivation. Cái chuyện tự nhiên nó xảy ra, thông thường xảy ra là khi mình tinh tấn, mình thấy được cái okay, thấy được cái hỷ. Hỷ là sao? Không thích tu. You enjoy the cultivation. It's natural. Okay. So before you reach the state of joy, you need to pay the price of vigor. Thành trước khi mình thấy được cái sướng, thấy cái lạc, thấy cái hỷ, thì mình phải trả cái giá bằng tinh tấn. You can't say that. For example, you say, okay, như quý vị thể nói là, okay, so I Pure Land sounds good. I select Pure Land. Quý vị thể nói là, nghe nói cái pháp tịnh độ nó hay. Thôi mình chọn pháp tịnh độ. So you did number one, select the dharma, right? Chọn được pháp tịnh độ, chánh pháp. And then you say, but I'm not sure about deciding Buddha's name. Nhưng đều nói, niệm Phật làm gì? Niệm Phật rườm rà. Thôi mình đợi cho mình chết, mình nhờ thầy cố niệm Phật là được. Mình niệm Phật để làm. Cũng được. Chọn pháp. So you select the dharma and you say, okay, so why bother reciting Buddha's name? I don't like reciting Buddha's name. It's too cumbersome. I don't have time for it. I rather spend my time watching football or go shopping. Okay. So you don't vigorously cultivate reciting at all. Thành ra mình không tinh tấn mình niệm Phật tí nào. Because of that, you stop dead in your tracks. Vì như vậy thành quý vị không được tiến bộ, không tinh tấn, không tiến bộ được. Vigor ensures your progress. Cái tinh tấn mới mình mới tiến bộ được. Okay, and from vigor then it becomes enjoyable. Khi mình tinh tấn rồi mình mới thích được. So the people who approach us and say, okay, what you guys are so great, why do I have to pay the price of crossing my legs and driving half an hour one way to come to the temple and learn something that seems so cumbersome, so demanding. Thành ra người ta tới, ta nói tại sao lái xe xa, rồi lái việc cực khổ, rồi tới đây rồi tốn thì giờ tới, cái pháp này nó lạ quá, nó không có thuận tiện. Okay, it's not convenient. Okay.
you never know what joy you can derive from it. The joy, that special joy, the special bliss you experience from cultivation is out of this world. Cái hỷ mà khi mình tu, cái vị tu được nó xuất thế, cái loại hỷ nó xuất thế, càng tu càng sướng, càng ngày nó sướng thêm. The kind of joy here we're talking about increases ceaselessly. You won't get numb from it, unlike the sensual pleasures. Cái hỷ này nó khác với cái dục lạc ở chỗ cái dục lạc á, nó có cái cao độ nhất. Còn cái hỷ của tu hành đó, từng ngày nó càng tăng, từng ngày nó càng tăng, không bao giờ nó ngừng. That's something that you have to experience for yourself. Cái hỷ này mình phải tu mới thấy được. Okay. Number 4, you cast out coarse delusions. Thứ tư là trừ. Trừ những cái thô hoặc. What are coarse delusions? Okay. This is the beginning of wisdom. Cái thứ tư này là bắt đầu cái huệ, bắt đầu nó phát. You are able to let go of your darkness. Cái huệ nó phát ra, mình mới có thể xả được mấy cái vô minh của mình. Okay. Now, what are your coarse delusions? Những cái thô hoặc của mình là gì? They are, đó là kiến hoặc và tư hoặc. They are your view delusions and your thought delusions. They're coarse. This is pretty important because cái này nó quan trọng, tại vì because this is a state of wisdom. This is a stage of the neighborhood of sagehood. Cái này là trong cái lãnh vực của cái thánh địa. I'm talking about this Hinayana sagehood. Tôi đang nói về cái thánh địa của tiểu thư nha, chứ không phải đại thư. Là thánh địa của tiểu thư. Cái huệ nó phát ra. Mình phá được cái vô minh của mình, phá được cái mê hoặc của mình. Bây giờ mình phá chưa được. This is the first time where you break through your own delusions. You can put them down. All right, and then you renounce the subtle delusion. Sau đó mình mới xả được mấy cái hoặc vi tế hơn nhiều. Okay, this is beyond the Hinayana state. Cái này là trên cái trình độ của bên nhị thượng. Okay, I'm giving you a roadmap of cultivation. Tôi đang mô tả cho quý vị cái quá trình của tu hành là phải như vậy. Sẽ đi qua những giai đoạn này. You need to go through these stages. Okay. And then you have samadhi, và bỏ những hoạt đó thì cái định lực mình nó tăng trưởng. Okay. This is when you build on your samadhi power. Lúc này lúc mà cái định lực mình tu cái định lực được. Okay. So it's not like you guys
Nowadays go to a Zen center, những quý vị thời buổi này tới một cái trung tâm Zen để mà tu thiền định, to practice samadhi. So you say, so why should I bother? I can skip 1, 2, 3, 4, 5, and I can jump to number 6. Quý vị nói là thôi mình nhảy đi, mình phí thời giờ làm chi, mình chọn trạch pháp làm gì, mình gần tiến tấn làm gì, lúc nào mình hứng mình tu thôi, mình hỉ thì lúc nào có định lực mình hỉ thôi, cần gì mà lo, trừ gì, cái gì đâu cần trừ đâu, cần xả đâu. So what happens? If you skip all these 5 steps, your samadhi power is insufficient. Mấy cái gì không tu, mấy cái năm cái bước trước á, thì cái định lực quý vị sẽ yếu. You will have samadhi, but it's weaker. Alright? And finally, once you have samadhi, một khi mà định lực quý vị mà đủ rồi, what happens? Naturally mindful. Tự động quý vị có được chánh niệm. Okay? It's not like these people, like these well-known meditation teachers out there, Vietnamese and Chinese as well as American adherents as well. Không phải giống như cái thời buổi này mà những cái thầy mà nổi tiếng, thiền sư nổi tiếng Việt Nam hoặc thiền sư nổi tiếng bên Tàu, hoặc là những cái thầy nổi tiếng hoặc những người mà dạy thiền nổi tiếng với tiếng Anh, người Mỹ nữa, yeah, you know, what's it, Burton, whatever I heard, you know, that Sung Nghiêm Zen Center when we went to Orange County, cái chỗ mà Thùng Nghiêm, cái chỗ mà cái nhà chùa cái Sung Nghiêm mà bữa trước mình ở quận Cao mình tới mình giảng kinh Dược sư đúng không? Đầu giảng. See that Zen center, they Zen temple, they follow some kind of American Zen teacher who wrote a book. He's very famous. Ông thầy dạy thiền này, ông nổi tiếng đúng không? Ông dạy thành cái mấy sư cô nó theo gọi là tôn nó làm thầy. Rồi sau rồi tại làm thầy rồi tại vì lỡ làm mở chùa thì phải qua quy y người thầy đàng hoàng để mà gọi được thọ phụ túc giới. Chứ còn thiệt ra cái pháp họ tu thiền đó là pháp của bông cái lòng mỹ. Okay. I can tell you he's lower than most of you. Tôi nói thẳng với vị cái trình độ thiền của ông này còn thấp hơn phần lớn quý vị. Okay. But all these people advocate mindfulness. Mấy ông thầy dạy chánh niệm. Okay. They don't know what they're talking about. Không biết. They don't even know what mindfulness is. And certainly the mindfulness is not adequate. Chắc chắn là cái chánh niệm họ chắc chắn là không đủ. Okay. Because right there, the concept behind mindfulness, okay, in this here is that the mindfulness is necessary to strike a balance between samadhi and wisdom. Cái chánh niệm nó quan trọng. Họ chưa có trình độ, họ chưa hiểu được tại sao Phật dạy cái chánh niệm. Phật dạy chánh niệm mà tại vì chánh niệm giúp mình giữ được cái thăng bằng giữa cái định với cái huệ. Không có chánh niệm không thấy được cái mất thăng bằng. Because if you are not mindful enough, you will not realize you're out of balance. Okay, questions? And so the wisdom, you only have the wisdom if you practice the first 5. So, and then... No, you have wisdom at 4 already. At 4 you have wisdom. Right, but if... Wisdom begins to unfold at number 4. But what I meant is if you just jump to samadhi right away, then you don't have the other half. Then your samadhi will not help unfold the right kind of wisdom. So for example, if you cultivate samadhi with the externalists, the wisdom you unfold will not be number 4, will not be number 5, will be something else.
something else that they call themselves. Their wisdom is actually erroneous. It's really not wisdom at all. It's a very narrow insight into the world that they call themselves wisdom. Call it wisdom. Whereas the Buddhist wisdom is the truth. There's a cause and a base and cause and effect. Good question. Thành ra nếu như hang on. Let me translate before I forget. Câu hỏi là những người mà tu có định mới là có huệ không? Not necessarily. Nó trả lời không phải như vậy. Cái định không có nghĩa là mình có huệ. Những người đòi ngoài đạo người ta tu, hoặc là người đi theo mấy thầy bậy bạ đó, okay, họ tu, okay, tu định đó, okay, like your family connections here, they follow these people and who are misguided. Okay, the wisdom they're acquiring is not true wisdom; it's adulterated wisdom or adulterated views, adulterated principles. Khi những cái người mà đi theo những cái người mà tu pháp trong chính đáng á, thì cái huệ nó phát ra, mặc dù tôi có định á, thì cái huệ nó mở ra, cái huệ đó huệ tầm bậy. Chẳng hạn những cái tù ngoại đạo và ngay cái tù nhị thừa nữa, cái huệ nó là cái huệ họ nhìn thấy được cái sự thật á, mà một cái phần nhỏ của sự thật thôi. Thành ra họ tưởng cái đó là sự thật hoàn toàn của vũ trụ, thành đi về họ mới lầm lại. Chẳng hạn như cái tù ngoại đạo, cái tù mà yoga họ, cái sự thật nó đúng nha, nó nói nó có cái sự thanh tịnh, nó có sự có pháp, nó đúng, nó có đúng, nhưng điều cái sự thật nó thấy nó trật, nó là một cái khía cạnh của sự thật thôi. Như là the yogis, the Hindus, they see is really a slice of the truth. There's only one facet of the multi-dimensional facets of the truth. I see one. Okay, and that's where the problem that approaches. They think that one facet of the truth is the entire truth. It isn't. Thấy một tí sự thật, một khía cạnh sự thật, đâu có nghĩa là thấy được sự thật đâu. Thành bởi theo pháp, mấy pháp họ sai là họ lầm như vậy. Yes, questions. Can you describe a subtle delusion? Subtle delusions? Give an example of a subtle delusion. Okay, good question. Hỏi là cái hoặc vi tế là gì? You reject emptiness. Bỏ cái không. Bác cái không. How could there be emptiness? I'm not empty. This is not empty. Cái này sao không được? Cái thân tôi này, tôi đã bỏ cái này sao không được? How can it be empty, huh? Tell me. What's empty about this? What's empty about it? It's not empty. How can it be empty? Hoặc you reject the truth, the existence, hoặc là mình bỏ cái sự thật. Okay? You cannot reject it. This is not true either. This is empty itself. Ngược lại, nếu mà nói cái này không phải không cũng không phải đúng, cái này là không luôn. Nó tế nhị như vậy đó, không thấy được. Very difficult to see that. Yes. Can you explain it if you can understand
understand it. It's not accepting. It's connecting with that. It's not about logical reasoning, Janice. It's either you get it or you don't. Good question. Hầu như nó hỏi ha, thấm thía lắm. Chắc quý vị không biết cái chuyện đó. Thấm thía không vậy chứ nếu như mà không thấy được á, mình có thể chấp nhận được không? Nó giống không? Nó đâu có được. Chấp nhận, mình dùng lý trí mình chấp nhận. What happens when you accept it with your conscious mind. Whether when you connect with that, okay, it's your wisdom. It's your Buddha wisdom, your Buddha nature that connects with it. Ngược lại, khi dùng lý trí mình mà chấp nhận cái đó là vẫn còn trong cái trí. Ngược lại, khi mà mình thông nó được, thông ngộ nó được rồi thì cái đó là không còn lý trí nữa, nó đó thành Phật tính của mình, nó nhận được cái đó, nó thấy được cái đó. But you need to know about it. You need to know about emptiness. You need to know about existence. Okay? And you cannot get there yet, but you know it's there. And someday you will get there. Thành cái quan trọng, this is precisely I talked about the principles. The externalists don't have that principle. That's why they will go nowhere. They will get stuck big time. Cái tôi ngoại đạo hay tôi tiểu thừa nó không có được cái hình được mô tả được sự thật hoàn toàn. Mặc dù bây giờ mình không hiểu được sự thật đó, mình thấy được sự thật đó, nhưng mà mình biết nó có như vậy rồi. Mình chỉ nghe thôi, mình trồng cái nhân để sau này ngày nào đó mình sẽ hiểu được. Bây giờ mặc dù mình chưa hiểu được. So even though right now we don't get it, that picture, but we planted the seeds to be in the future, be able to grasp it down the road. That's why, folks, the lectures, the Sutra lectures are extremely important. Thành nói cho quý vị biết, nghe giảng pháp rất quan trọng. Và nó trồng quý vị cái nhân để quý vị mở cái hệ sau này. Không nghe pháp, không thể nào mở hệ được. That's why the Sutra lectures are so critical in your ultimate unfolding in your wisdom. Because without the proper doctrines, you will not be able to get the proper wisdom. So this morning, I told you the example of my Dharma brother who hangs there by himself. He only does the ceremonies on the day and night and so on. He's not unfolding the proper kind of wisdom either. Very dangerous. Rồi sáng tôi kể sư huynh tôi á, tu ở nhà cho tiền, mua đứt cái nhà luôn, mỗi tháng cúng mấy trăm đồng, vài trăm đồng mua tiền ăn, không cần nhờ vả hết ai, ok, đủ để sinh sống, để mà tu thôi, có chỗ để tu sướng như vậy. His blessing is that his family supports him, bought him a house, gave him a couple of $100s a month, a few $100s a month, gave him food. Okay, so all the expenses are taken care of, all the food is taken care of in addition. Tiền ăn có được cúng, tiền xài thì có mỗi tháng để trả tiền chi phí. Okay, nhà cửa thì không lo gì hết, đầy đủ hết. Okay. Mỗi ngày là chỉ gõ mò tụng kinh thôi. Tôi cấm không được thiền, tôi nói không được thiền, thiền sẽ tẩu hỏa nhập ma. Trường hợp hôm đó sẽ tẩu hỏa nhập ma, thì tôi nói không được thiền. Mà niệm Phật vừa được niệm Phật quá tôi kỹ như vậy. Thành ông làm gì? Mỗi ngày ông niệm Phật, ông gõ mõ, ông tụng kinh. Thành ra không nghe pháp nữa. Thì chuyện gì xảy ra? Không nghe giảng kinh, không nghe pháp thì không trồng cái nhân để mở cái hệ đó thì không thể nào mà thoát được. Kẹt dễ sợ gì mà nói không được, chẳng gì không được. You see the problem I have? If I say, you on the wrong track, he said, who are you to tell me? What have you got? Nói là nếu thầy đi trật đường, thầy nói, mày là cái bắt con, mày đứng xếp hàng sau tao nữa, sao mày dám nói tao là đi trật đường? Okay? You look at it and you say, you don't have your own
You only have your own place. You have nowhere to live right now. Who are you to tell me what to do? Nói thầy không có chỗ ở mà còn dám nói tôi có chỗ ở, tôi có đầy đủ hết. Thầy với người không có chỗ ở, người thiếu thốn. Tôi đầy đủ hết, tôi đầy đủ điều kiện là tu. Thầy với người thiếu điều kiện là tu. Biết gì mà tu? It is a catch-22 this guy. It's very difficult for him to get out. Thành ra nó kẹt, đúng là thấy kẹt. Không sao thoát không? Đầy đủ mà. Cuộc đời mình, see, that's what my aspirations used to be as well. I said, I don't care for a temple. I don't care for money. I don't care for anything. I just need a place for me to go to it. Cái nguyện vọng tôi trước khi tôi tu cũng như vậy thôi. Chỉ kiếm một chỗ để mà có chỗ để mình tu thôi. Không cần phải lo gì hết, không cần phải bon chen cái tiền bạc, cần bon chen cái danh vọng, cần bon chen cái Phật tử. Okay? Vì có được rồi. He gets it now before I did, and he's stuck big time. There's nothing I can do about it. Dễ sợ như vậy. Yes. Master, what's the difference between listening to a sutra and listening to a sutra lecture? Nghe pháp, nghe kinh với nghe giảng kinh nó khác nhau chưa nào? I don't know. Tôi đâu biết được. What do you think? What's the difference? Listening to a sutra lecture, if it's explained well, does it open your wisdom quicker? Not necessarily. Come on, people help me out. Quý vị giúp tôi một tí, bắt tôi nói quá, vì tôi mệt, nó hỏi một ngày nó hỏi, sao tôi trả lời bây giờ? Thì cô giúp giùm đi. You get that? Okay, translate for him, Ước. Learn to speak Dharma, will you? Thông dịch đi Ước. I didn't hear. Okay, ask her again. Chứ cô giảng lại giùm cho cậu, cho ổng này. Thì mới nghe kinh với nghe pháp, nghe giảng khác nhau. Nghe kinh đó là mình để cái đĩa đó, mình nghe thôi. Phút nào hiểu, phút nào không hiểu thôi. Còn khi mình nghe giảng pháp đó, tức là nghe thầy giảng thì nó có lợi nhiều hơn là khi mình kẹt cái chỗ nào đó thì mình hỏi có thể thì giảng được, giải được cái kẹt của mình. Còn nghe kinh thì không phải. So if you listen to the Dharma lecture, it's like listening to a CD. If you understand, you understand. If you don't understand, you cannot ask questions. If you listen to the Dharma, if you listen to the sutra, it's like listening to a CD. But if you listen to the Dharma lecture, you can ask questions. So you can get more. You hope. Depends who does the explanation, who does the explaining. Assuming that you have a good Dharma lecture. Yeah. Okay, I buy that. Anyone else? Does that answer your question? I will tell you the truth. Yeah. Yeah. Answer already? Okay. Now. The fact of the matter is that sự thật là quý vị không biết là thường thường mà giảng kinh là có ẩn ý là giúp quý vị gỡ rối.
giảng kinh mình nghe được cái lỗ tai nghe ngay lúc đơn giản thì nó lợi nó lớn. The Dharma is dispensed according to your potential. Okay. That's why your being present in the assembly requires the Dharma speaker to address your problems. First hand. Thì cái người mà tới vác mặt tới mà nghe kinh, nghe giảng kinh là cái người giảng kinh phải giải quyết vấn đề của người nghe kinh, nghe giảng kinh. Đó là người đầu tiên phải được giải. Còn nếu mà nghe cái tép á, là người thứ nhì, là vòng thứ nhì. The people listen on the tape, not a live lecture. That's the second layer. So it gets more further and further away. Càng ngày nó càng xa, càng ngày nó càng xa, càng ngày nó càng xa. Okay. Good question. Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. Going back to the delusions, she asked, are all the gross and subtle delusions listed in the viewpoints and cognitive delusions? One more time. She asked, are all of the gross and subtle delusions listed in the Course, not corrode. I don't know where this guy learned his English from. It's listed in the viewpoint and cognitive delusions. What's the question again? I believe she's asking if she's saying there's 88 delusive viewpoints and 81 that come from our source, and she was just thinking if all the ones that you consider is listed under the 88. Which ones I just talked about? The subtle delusion and the first delusion. No, those the 88 and 81, 88 view delusions and 81 thought delusions are in the course delusions. They're not subtle. Hỏi là 88 cái kiến hoặc 81 cái tư hoặc đó là hoặc thô hay là hoặc tế gì tế vi tế thì trả lời là cái kiến hoặc với tư hoặc á là cái hoặc thô. By the way, tell her that you don't need to keep, you know, the 88, 81 are basically the Thai, the Tien Thai approach of the three delusions. If you do the 88, 81, it would take forever for you to do it. Tại nếu như cái 88 kiến hoặc với 81 cái tư hoặc đó theo cái phương pháp bên phái Thiên Thai ta chia ra. Nếu mà tu theo cái phương pháp đó thì hơi chậm một tí. That's why Master Chain Hoa never elaborated. It's more like intellectual pursuit. Thành ra đối với những người tu như Ngài Tiên Hóa, Ngài không có đi cái đường đó, hơi chậm một tí. Thành ra cái đường Thiên Thai này nó đường cho hơi gọi là trí thức một tí. Not just too slow for our taste. Hơi chậm một tí đối với chúng tôi. Yes. Anything else? Okay. So what happened? Let me end by saying, trước khi mà ngừng lại, because we need to stop here today. Ngày hôm nay mình ngừng lại ở đây. I need to tell you that this is why we need to answer your question, your concerns first. Cái người tới ngồi nghe pháp, nghe giảng pháp, tới ngồi nghe đó là phải được giải quyết trước là tại sao?
Because what happened is that you are creating the conditions for the Dharma to be propagated, to solve problems for human, for living beings. Tại quý vị là người tạo cái nhân duyên để pháp được truyền, được giảng ra để giải quyết vấn đề cho chúng sanh. And therefore you have first priority, bởi vì quý vị mới được ưu tiên. Vì vậy, và nếu giải quyết chúng sanh mà không giải quyết vấn đề quý vị thì quý vị phí thời giờ quý vị. So what happens is if we solve all living beings' problems and we don't solve your problems, then you waste your time. So Dharma lectures are critically important. Cái giảng pháp rất quan trọng. So for example, Master Shen Hoa right now, if you listen to Master Shen Hoa explanation, it's basically a tape. Thành quý vị mà nghe Ngài Tuyên Hóa mà giảng, quý vị chỉ nghe được giảng pháp với băng, với kinh, với CD thôi, chứ còn đâu được nghe live. You cannot ask questions anymore. Không được trả lời, không được hỏi câu hỏi. And yet you still get a lot out of it. Mặc dù như vậy vẫn có cái lợi ích rất là lớn nào. Why is that? Because even we on the second layer, he incorporates that into his lectures already. Ngài Thánh Nhân, mặc dù Ngài biết rằng mình không được đích thân nghe được, thành Ngài giảng cho mình cái vòng thứ hai luôn. That's why I still recommend his lectures to my students. Rằng tôi vẫn khuyến khích làm trò tôi nghe cái kinh Ngài Tuyên Hóa như vậy. Okay. And especially you Chinese speaking people, nhất là những người mà đọc được nghe tiếng Tàu, đọc tiếng Tàu, okay, nghiên đọc tiếng Tàu. I would go Chinese first, okay? Because the English translation is already adulterated. Thầy khi mà dịch ra tiếng Anh một cái nó bắt đầu trật, người dịch ra trật. Translating to Vietnamese is the worst. Dịch ra tiếng Việt còn tệ hơn. Because the translators into Vietnamese level is way too low. Cái người mà dịch đó, những lời giảng của Ngài Thanh Hóa từ tiếng Tàu, tiếng Anh và tiếng Việt, nhìn thấy thất quá đi, bị trật quá đi, không hiểu cái ý của Thánh Nhân. At least the English people, their accomplishment is pretty high. Những thầy cô mà dịch ra từ tiếng Tàu, tiếng Anh, trình độ đại cao, họ dịch rất giỏi. Còn Việt Nam dịch lỗi quá, dịch tầm mệnh. Terrible. I'm not being fair to all of it. Thì quý vị, tôi nói như vậy là hơi phạm thượng một tí. Because they have seniority over me, they put in a lot more hours, a lot more efforts into this. Okay. Anh nói như vậy nó hơi không công bằng một tí. Tại vì sao nữa? Tôi là awkward. Okay. Hạ quá thấp được. Mà giảm chỉ mấy người thầy lớn, nhất là người ta bỏ công nào tâm huyết dịch ra. They spend so much time and energy, devoted so much time and energy into the translation of Vietnamese to benefit a lot of people based on good intention. Có cái nhã ý, có cái thiền tâm dịch như vậy, rồi có chuyện rất tốt. Unfortunately, đáng tiếc rằng it shows the state of affairs. Đáng tiếc rằng chưa đủ được trí huệ để hiểu là chỗ nào nó quan trọng, chỗ nào nó không quan trọng. Unfortunately, they don't have enough wisdom to understand which portions are important, which portions are not. So they massage too much of it. Okay, and therefore the English teaching of Master Shen Hoa, the Vietnamese translation, loses a lot of teachings, even though it's by far the best Mahayana Vietnamese you can find.
nói vậy thôi chứ cái người dịch ra tiếng Việt nó mặc dù dịch rất nhiều rồi cái pháp mà được dịch ra tiếng Việt á, do ngài Thiên Hóa đó, cái pháp đó phải nói là hơn tức là những pháp người Việt Nam, nó thẳng như vậy. To tell you how sad the thing is, how low the level, cho người thấy trình độ của cái hiểu biết của cái pháp Phật pháp bên Việt Nam nó yếu như vậy. Chú xa, chú tàu xa, chú tiếng Anh xa. It's so low compared to Vietnamese understanding Mahayana, so low compared to English people, compared to Chinese people particularly. Nowhere near. Thấp quá. And why am I saying that? Because I'm saying that because when these people reach a certain level, they get stuck. I rest my case. Tới một trình độ đó rồi, một quý vị tu á, mà bị kẹt á, mà kiếm cái kinh điển Việt Nam để mà gỡ quý vị sẽ kẹt cứng luôn. Kẹt cứng luôn. Kinh điển gỡ không nổi. Thầy gỡ không nổi. It's horrible. Cái tình rất tệ bạc. The Vietnamese have a tradition of thousands and thousands. The Mahayana was translated in Vietnam about the same time as the Chinese. Cái đại thừa mình được truyền từ Ấn Độ qua bên Trung Quốc, bên Việt Nam mình cùng một thời gian với nhau. Yeah. And yet the Chinese far exceeded the comprehension of Vietnamese. Như vậy, ngược lại người Trung Quốc á, cái trình độ thành tựu về công phu người Trung Quốc cao người Nam sáng cái tưởng. I'm sorry, I'm insulting a lot of people. Tôi nói xúc phạm đến nhiều người lớn lắm. Tôi xin lỗi chuyện đó, tôi sám hối chuyện đó. But the reason I'm saying is because people need to wake up to the fact that there's a reason why they got stuck where they are. Tôi xúc phạm đó, tôi chịu tội cho đó. Nhưng tôi nói như vậy để có một người nào đó nghe, tôi nói là trời đất ơi, tại vì vậy mà trước giờ đời kiếp thế hệ nào qua thế hệ khác mình tu đều kẹt cứng với nhau hết, kẹt cứng hết. You think I'm proud of the fact that Vietnamese had to go to learn English, had to go learn Chinese, had to go to learn different languages for me to understand Mahayana? It's horrible. Một người Việt Nam phải đi kiếm tiếng Anh, học tiếng Anh, phải đi học tiếng Tàu để học cái Phật pháp. Không học thì tiếng Việt được, dễ sợ như vậy. We need to wake up. Người Việt Nam phải thức tỉnh và chọn đường khác. Không đúng. Cuộc đời mình nó quan trọng quá đi. Mình gặp được Phật pháp thì quý không thể tưởng được. Mình không có pháp mình tu. I mean, this is terrible. We have a human body, we encounter triple jewel, we encounter superior dharmas, and we don't have the proper translation of both. Thế sao như vậy? Kinh khủng. And we're so proud of người Việt Nam mình, rất tự hào. Mình có một cái gia tài Phật pháp mình ngàn kiếp, ngàn năm đúng. Nếu như mình dũng, tại sao trình độ mình thấp như vậy? Để mình hiểu tại sao mình cũng có cái vậy, để mình dịch cái kinh cho nó đúng, dịch cái pháp cho nó đúng. The Vietnamese are proud of it. They say you have thousands and thousands of years of Buddhism, Mahayana Buddhism. Okay, if it were that great, then how come they're all stuck? How come they have no wisdom? They have no way of unstucking themselves. Do you know that I encounter so many Chan students coming to me getting stuck because they cultivate Chan improperly and their teachers don't know how to fix the problem because the level is way too low. Tôi gặp biết bao nhiêu thiền sinh, biết bao nhiêu thiền sư nổi tiếng tới hỏi tôi, thầy con tôi không bị kẹt cái này sao gỡ?
Không phải gỡ thì tới học thầy sư phụ mà gỡ, sao hỏi tôi mà gỡ, tôi cắt ngang thì tôi gỡ được. Trình độ thầy cũng quá thấp, sao mà gỡ đi học trò. Mấy cái đó mà mấy cái đó. You by the way, none of you have that problem, by the way. Học trò tôi không ai bị cái vấn đề đó hết. Mà thiền sư bây giờ mình nổi tiếng để kẹt, hoặc kẹt cái đó, hoặc kẹt bị ma, bị tẩu hoa nhập ma. Terrible. Cái thức tỉnh, mình ta có tiến đường khác đi thôi, có tí bây giờ của mình biết đời của mình. I know if my elder Dharma brother hears about this, he'll be pissed off at me. He say, "Who are you to insult us?" Sư huynh tôi đó mà nghe tôi nói, ông Thiên Cam nghe tôi nói chắc chắn ông chửi tôi, nói mày chắc phải đồ hỗn. Trước giờ khi nào được sách sự. Yes. Yes. No, that's wrong. Không nói bây giờ bắt người ta phải học tiếng Anh để mà tu. No, it's not about English. English is only a means to learn the Dharma. Because what it boils down to, you don't get it yet, is because it's not about knowledge. Tại vì ông lầm là tại vì không phải là tiếng Anh, không phải là tiếng Việt. Don't phải tiếng đâu. It's not. Mahayana does not depend on English. Does not depend on Chinese. Does not depend on Sanskrit. Does not depend on Vietnamese. Đại thừa đâu cần phải tiếng Anh, đâu phải tiếng Việt, đâu phải tiếng Tàu, đâu phải tiếng Phạn ra đâu. It's not about that. What is it about? Huh? What is wisdom? Huệ là gì? Knowing how to unstuck you. Linda. Huệ là gì? Là biết gỡ cái gì nó kẹt chỗ nào. Đâu có cần tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Mỹ, tiếng Tàu, tiếng Phạn đâu. Right? It's not about English. Because the English people, they stuck too, by the way. Tiếng Anh tụi nó kẹt. Biết cái chỗ nguồn gốc nào, biết cái chỗ nào để tới mình cầu pháp thì cũng thầy. You need to know where the Dharma is and go and seek instructions first. Don't think you can read the sutra and you got it. The sutra does not fix the problem for you. Đừng nghĩ là mình đọc kinh rồi mình nghe kinh rồi mình đủ. Cái kinh mà nghe đọc cái kinh đó, nó đâu có giải quyết được vấn đề cho mình đâu. Who's teaching you how to fix Joseph's problem? Sutras? Are you kidding me? Ai dạy cái đó là dạy con kinh. You have a problem, huge problem in front of you. What? Joseph, big problem. Nó thương con vậy. Nó kẹt cứng. How do you think you progress so quickly? Because until you unstuck that problem, until you fix Joseph's problem, you're in a problem. Tại vì nó cưng cái vấn đề, nó thương con quá. Mà không giúp nó gỡ con nó, thì nó sẽ không tiến bộ được nữa. Đồng ý không? You agree with that? This boy get her stuck for a long time until she brought him to this temple. She could not go beyond it because he's a problem. He's obstructing your cultivation. Tại mình thương con, thành đứa con này, cái tình thương nó cản trở việc tu hành. Phải gỡ cái đó, mình mới tu được. You got it? You think it's by coincidence? I still think that roasted is still the best route. Okay.
biết thiên nhược. I mean, there's something you need to be factual about it. I'm sorry. It's unpleasant because I'm ruffling, I'm shaking, I'm rocking the boat. Mình gặp rất nhiều cái người tu hành, người có nhiều công rất lớn cho cái việc tu hành. And I want you to know I'm grateful to the Vietnamese monks and nuns. Tôi nói cái gì tâm tôi rất cảm ơn cái thầy của cô bên tăng đoàn Việt Nam. Why is that? Why am I grateful? Tại sao tôi biết ơn? I'm grateful because without them there would not be my Vietnamese master. Tôi biết ơn tại vì nếu không có những thầy của cô đó trước đó thì không có thầy của tôi. Nhưng mà dám có mặt he's no reason being. Okay? And because of him ordaining me that I have a chance to practice and learn Mahayana. Tại người thầy Mãn Giá đó, mặc dù thầy cũng dạy tôi nhiều, thầy người cho tôi cái lon, tôi mới mang cái lon tôi đi học pháp rồi. Đó tôi phải biết ơn, đâu phải tôi vô ơn nữa. That's why I'm grateful for that. I'm grateful for the chance, the trust he placed in me that I can be a contributing monk down the road, that I can go and learn. And thầy con giá nhiều làm ơn lớn cho tôi, tại người thầy nói là mày bây giờ thằng cơ bơ người ta cho mình cái lon để mày đi học pháp đi. Sau này cái thầy này người làm xứng đáng là học trò của mình. Cảm ơn nhưng mà không phí ơn. Okay, so I owe him that. Tôi biết ơn đó. I biết ơn even the monks before him as well. So I'm grateful for all that the leaders of people as well who gave me that chance. Tôi biết ơn cái đó. But because of that, that's why I feel compelled to say these things because we need to shift gears and not waste our time. Tôi biết ơn cho cả ơn một cách nào, tôi hy vọng mình thức tỉnh là mình phải đổi số nhé. Nhưng cái phí thì giờ đâu có được, cuộc đời đâu có lãng phí được. That's how we pay our kindness, the kindness to our teacher. Mình trả ơn thầy mình một cách đó. Okay, thank you for listening. Cảm ơn quý vị đã nghe. Stop here today. Hey, go home, Joseph. Run away, Joseph. Yes. Ladies and virtues adorn the Buddha to land. Keeping the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution lot is done, be your boy a land of utmost bliss. Thanks for coming. Quý vị tới nghe. What? Got it?